Hello, xin chào tất cả các anh chị các bạn ha. Thì trong thời gian vừa qua có rất là nhiều bạn luôn hỏi Thiện là cách tạo bot bán hàng trên Telegram như thế nào. Thì trên màn hình các bạn thấy đây là cái bot bán hàng trên Telegram cả nhà nha. Thì cái bot Telegram bán hàng này nó hoạt động trên cả giao diện desktop và giao diện trên điện thoại, và nó như là cái mini app luôn cả nhà nha. Như là cái mini app bán hàng cả nhà. Cực kỳ hay luôn. Nếu như mà anh chị em nào là chủ doanh nghiệp, chủ cửa hàng muốn kinh doanh những sản phẩm gì đó thì cái việc sở hữu bot Telegram bán hàng là cực kỳ hữu ích luôn cả nhà nha. Thì Thiện sẽ demo cả nhà xem nè. Đây là giao diện trên máy tính nha. Đầu tiên bằng bot này trước cả nhà nha. Thì giống như là bất kỳ một cái giao diện website nào á, hay là cái app nào á, đầu tiên mình cứ vào cái app của mình đúng không, hay là cái gọi là cái bot của mình. Đây cả nhà thấy là username đây nè. Cái nhà vào Telegram nha, đăng nhập vào Telegram, cái nhà gõ username ở đây thôi. Đó, cái nhà click vào con bot này cả nhà. Đây, click vào nha. Thì khi vào trong, đối với anh em nào mới á, nó có nút start cả nhà, nút mà bắt đầu á, start tiếng Anh á, thì cái nhà bấm start bot thì nó sẽ bắt đầu. Khi bắt đầu như thế này, cái nhà bấm vô phần menu cả nhà, ở góc gọi là dấu ba gạch nè, ở bên dưới góc bên tay trái cái nhà đó, cái nhà bấm vô phần start ở đây nha. Cái nhà chọn ngôn ngữ, thì ở đây cái nhà chọn là ngôn ngữ tiếng Việt, tiếng Anh hay tiếng Thái đó. Đây nó có 3 ngôn ngữ nha. Thì cái bot này nó giúp cả nhà bán hàng quốc tế nha, bán hàng quốc tế luôn. Thì tiếng Việt là mình biết là bán hàng cho Việt Nam này, còn tiếng Việt là bán hàng quốc tế luôn cả nhà. Còn tiếng Thái là bán hàng cũng vậy, cho người Thái ở toàn thế giới, đúng không? Đó, các nhà có thể chọn ngôn ngữ mà các nhà đang sử dụng, ví dụ tiếng Việt này. Rồi thì ở đây nó ra cái menu của nhà, cái menu như thế này. Thì ở đây nó có phần sản phẩm nè, nó có phần hướng dẫn cách mua nè, nó có phần đơn hàng, tức là cái quản lý đơn hàng cả nhà mua á. Rồi ví, tức là cái số tiền ấy cả nhà khi nạp vào con bot này á. Rồi bảo hành, tức là cái chế độ bảo hành của nó. Rồi hỗ trợ, tức là cái gặp nhân sự hỗ trợ bot này. Rồi API key, tức là cái này thì chúng ta sẽ sử dụng sao nha. Tức là cả nhà muốn đấu một cái con bot bán hàng như thế này thì cả nhà phải có API key. Thì cái này thì sẽ hướng dẫn sau. Rồi affiliate, tức là con bot này cho chúng ta gọi là kiếm tiền affiliate với bot này luôn cả nhà. Rồi ngôn ngữ, cả nhà chọn lên ngôn ngữ nè. Rồi trang chủ, nó quay về cái trang chủ này là thôi. Thì nói chung là đây là cái menu cả nhà, đây cái menu đó. Thì tùy vào cái công dụng mà cả nhà muốn vào cái menu nào, cả nhà bấm vào, click vào thôi. Ví dụ cả nhà muốn xem sản phẩm, bấm sản phẩm thì cả nhà thấy là nó liệt kê tất cả sản phẩm đây nha, thấy không? Rất là nhiều sản phẩm số cả nhà nha. Đấy, những danh mục sản phẩm như thế này, từ Wellpa, Gemini, ChatGPT gì đó, góc gì đó, rất là nhiều sản phẩm như thế này. Thì cái điều tuyệt vời ở đây là con bot này nó hoạt động 24/7 và hoạt động quốc tế, và nó tự động 100% cả nhà nha. Nó cực kỳ là chuyên nghiệp như vậy luôn cả nhà. Ví dụ cả nhà chọn rock này, chọn sản phẩm thì nó sẽ ra cái sản phẩm đây, ví dụ rock super 3 tháng bảo hành full, giá như thế này. Đó, cả nhà muốn mua thì cả nhà sẽ chọn vào nó nè, chọn sản phẩm nè. Thì giống như trang web bán hàng hoặc cái app bán hàng cả nhà nha, y chang luôn. Một cái web bán hàng hoặc là một cái app bán hàng như là Shopee nè, hay là app bán hàng Lazada, cả nhà mua cũng tương tự như vậy thôi. Cả nhà vào chọn sản phẩm rồi chọn số lượng, đúng không? Để kêu mình là nhập số lượng cả nhà. Thì đối với sản phẩm này tối đa nó còn chỉ có 55 sản phẩm thôi, cho nên cả nhà đặt tối đa cũng chỉ có 55 sản phẩm thôi. Thế này thì ví dụ thì đặt một đi nha. Thì ở đây nó sẽ ghi mình là 659.000. Thì bạn chọn hình thức thanh toán nè, quét mã QR code chuyển khoản hay thanh toán bằng USDT. Còn nếu trường hợp mà ví cả nhà còn tiền á thì nó có hình thức thanh toán thứ ba là thanh toán bằng ví cả nhà nha. Thì ở đây thì sẽ vào phần ví cho nhà xem nè, vào phần lại start nè, vào ngôn ngữ này nè, vào phần ví nè. Do tài khoản này của Thiện nó không có tiền trong ví cả nhà, số dư nạp ví chỉ còn có 510.000 thôi, mà sản phẩm nó là 659.000, tức là nó cao hơn số tiền trong ví rồi, thì không thanh toán bằng ví được cả nhà. Cả nhà muốn thanh toán bằng ví thì cả nhà phải nạp tiền vào ví đây. Để nạp vào ví thì cả nhà chọn hình thức VND hay là USD thôi. VND là sử dụng cái chuyển khoản ngân hàng cả nhà, còn USD là cả nhà sử dụng đồng tiền quốc tế, đồng tiền điện tử. Đồng tiền điện tử này nó sử dụng ở mọi quốc gia cả nhà nha, mọi quốc gia trên thế giới luôn, USD này cả nhà. Cho nên là cái bot bán hàng này nó hay một chỗ là nó sẽ bán hàng được quốc tế cả nhà nha. Và ở trên điện thoại cả nhà sử dụng như cái mini app luôn, nha. Thì sẽ lên cái giao diện điện thoại cho nhà xem. Đây cả nhà nha, Thiện đang login vào điện thoại nha. Thì khi điện thoại cả nhà muốn sử dụng thì cả nhà phải cài cái gọi là cái ứng dụng Telegram, đúng cả nhà. Ứng dụng Telegram bắt buộc cả nhà phải cài nè. Cả nhà click vào Telegram nè, cả nhà quay lại cái phần chat ở đây cả nhà. Thì cả nhà muốn mua hàng hay là cả nhà đóng vai trò người dùng á thì cả nhà phải vào con bot nè, đây cái con bot này, cả nhà click vào. Thì ở đây ví dụ như cả nhà chưa biết cái đường link vào bot này á, thì nhắc lại nha, cái đường link vào bot này thì để trong mô tả video nha, mô tả video hoặc là dưới bình luận, cả nhà click vào cái đường link đó để truy cập bot nha, để cả nhà xem demo nha, xem demo hoặc là dọc xem là ở cái bot này hoạt động như thế nào nha. Đây thì khi nó vào điện thoại cả nhà thấy là nó menu nè, cả nhà xem trang chủ nè, thì cả nhà thấy là nó y như là một cái app luôn cả nhà. Đây tiếng Việt nè, đó, nộp ví nè, hoặc là cả nhà sẽ chọn quay lại phần trang chủ nè, cả nhà xem sản phẩm nè. Đó, nó rất là tuyệt vời luôn cả nhà. Và cả nhà thấy lâu lâu nó có thông báo đẩy ở trên điện thoại luôn cả nhà nha. Đây nè, nó thông báo đẩy gì luôn cả nhà. Thì đây cả nhà thấy không, có cái sản phẩm mới là thông báo nhập kho nha, thấy không.
thì nó có một cái thông báo đẩy cả nhà bấm vô mua ngay đây là nó sẽ vào gọi là mua sản phẩm luôn cả nhà nha. Thì cả nhà thấy là cái thông báo đẩy này nó giúp rất là hay cho giống như cái app bán hàng cả nhà thấy là cả nhà vào cái app Shopee hay app Lazada vậy đó, lâu lâu nó có những cái thông báo á, thì ở đây cả nhà thấy là cái lượt thông báo này nó giúp tăng cái tỷ lệ chuyển đổi mua hàng nha cả nhà nha, nó rất là hay luôn cả nhà. Thì nó hay hơn cái web là chỗ này, thì nếu như nói bot Telegram bán hàng thì nó giống như cái web, thì thật ra là nó hơn cả cái web nha. Và theo Thiện thấy thì nó giống như một cái app, cái mini app bán hàng thì nó đúng hơn là cái web không. Tại vì ở đây cả nhà thấy nó login bằng app cả nhà thấy không, và khi thông báo đẩy là thông báo đẩy trên cái app luôn đó nha, thì nó rất là hay như vậy đó. Thì làm thế nào để chúng ta sở hữu được cái app Telegram bán hàng như thế này và chúng ta hãy đăng bất kỳ sản phẩm của chúng ta vào, thì thầy sẽ hướng dẫn chi tiết trong video này cả nhà nha. Rồi thì nội dung video này nó chính là cái video bài giảng miễn phí trong cái khóa học là AI Automation bán hàng và AFF với N8N, một người bằng cả công ty cả nhà nha. Thì đây là một bài giảng miễn phí trong khóa học này thôi. Thì trong khóa học này có rất là nhiều bài giảng miễn phí luôn cả nhà. Những bài giảng nào có nhãn free như thế này đều được học miễn phí hết cả nhà nha. Cả nhà không cần phải trả phí để học được các bài giảng này nha, bài giảng free này nha. Còn những bài giảng nào mà pro thì tức là những cái bài giảng đó chuyên sâu, thì cả nhà thấy cái khóa học này quan tâm thì cả nhà thể nâng cấp lên để học được các bài giảng chuyên sâu. Còn cái bài giảng trong nội dung video này nó chính là bài giảng này cả nhà nè, tạo bot Telegram bán hàng tự động như mini app và qua hình thức là đấu API cả nhà, đấu API. Thì cái hình thức đấu API này nó có tác dụng gì, nó có lợi ích gì so với việc chúng ta làm? Thì nó có những lợi ích sau rồi cả nhà. Ví dụ như là cả nhà không cần biết code, anh chị em mình không cần biết code nha, vẫn có thể là tự tạo được những cái bot Telegram bán hàng chuyên nghiệp như vậy, không cần phải giỏi công nghệ. Đấy, anh chị em nào lớn tuổi hay là yếu công nghệ, yếu kỹ thuật vẫn làm được. Xem video này, xem đi xem lại 1-2 lần nha. Thì cái đường link mà cả nhà truy cập cái khóa học này cả nhà, để cả nhà học các bài giảng miễn phí này, thì để trong mô tả video nha, hoặc là dưới bình luận, cả nhà click vào, cả nhà đăng ký tài khoản, cả nhà login vào, cả nhà học thôi nhé, hoàn toàn miễn phí những bài học free như thế này. Còn anh chị em nào mà muốn học chuyên sâu, muốn học được những cái bài giảng pro, ví dụ như là tự tạo bot Telegram bán hàng, nhưng mà cái này là thiết kế riêng nha, tự mình thiết kế nha, thì cả nhà phải học bài giảng này. Tuy nhiên thì dù là thiết kế riêng hay là đấu API gì thì đều chúng ta không cần biết code hết cả nhà nha, nó không cần biết code hết cả nhà. Và để học tập hiệu quả nhất thì cả nhà nên mở tab như này cả nhà, mở tab như này để cả nhà học và một tab cả nhà thực hành nhé. Một tab học và cả nhà một tab để thực hành, cả nhà lưu ý như vậy cho Thiện. Vừa học vừa thực hành nó giúp cả nhà sẽ gọi là học và vận dụng ngay cả nhà, thì nó giúp cả nhà dễ dàng thao tác và dễ dàng thực hiện trong quá trình học. Có cái việc mà nó quên thao tác ở đó, cả nhà quay lại cái tab học này. Đấy, như vậy là mỗi tab hết cả nhà nha. Đấy, cái nhà học online thì cả nhà làm quen với việc này trước nha. Đấy, mở dấu cộng và tab mới hết cả nhà này. Đó. Còn cả nhà không quen thì rất là khó để cả nhà học. Còn đó anh em nào mà yếu công nghệ thì giai đoạn đầu thì hơi khó có thể là khó quen, nhưng mà cả nhà học dần, cả nhà tiếp thu dần thì từ từ nó quen thôi cả nhà. Đó, thì đó là cách cả nhà học. Và cái ưu điểm thứ ba nữa đó chính là được hỗ trợ kỹ thuật 247 cả nhà. Thì khi mà cả nhà đấu với API như thế này á, thì cả nhà sẽ được kỹ thuật hỗ trợ nha. Còn cách để cả nhà làm như nào tí nữa thì sẽ hướng dẫn chi tiết. Và cái bot Telegram này nó hoạt động ở trạng thái tốt nhất để mà trạng thái tự động hết cả nhà. Như cả nhà thấy là Thiện demo lúc nãy, khi mà mình chọn sản phẩm, mình nó ra số tiền rồi mình thanh toán là nó trả gì kết quả luôn cả nhà nha. Ví dụ lại cái thằng này cả nhà. Đây, ví dụ như cả nhà mua một sản phẩm nào đó, nó thanh toán, nó trả về sản phẩm cho mình luôn nha, tự động luôn cả nhà nha. Hoặc là các nhà nạp tiền vào. Thì ví dụ Thiện sẽ demo cái tự động cho cả nhà xem này. Mình vào phần product này cả nhà. Thôi mình về trang chủ lại nha, Thiện nạp tiền vào ví đi. Tại vì tí nữa Thiện cũng phải nạp tiền vào ví cả nhà. Thì Thiện sẽ demo phần nạp tiền vào ví tự động công ty của nhà xem như thế nào. Ở đây nó có 510.000 này cả nhà thấy không? Bây giờ mình nạp cho nó là 500.000 nữa đi nha. Nạp đi là 500.000 nữa đi để cho cả nhà biết là tự động công ty như thế nào. Thì bây giờ mình sẽ vào phần nạp vào ví cho cả nhà. Đó, rồi mình chọn là chuyển khoản ngân hàng nè. Nếu cả nhà có USDT thì cả nhà chuyển bằng USDT nha. Trong trường hợp này mình chuyển VND, chuyển khoản ngân hàng đi. Thì mình chọn số tiền mình cần gọi là cần nạp vào cả nhà, 500.000 mình gõ 500.000 như thế này thôi. Thì tự động nó sẽ tạo QR code cho mình và cả nhà dùng cái gọi là cái điện thoại của mình á, cả nhà chuyển khoản thôi nhé. Thì cả nhà việc mà cả nhà nào, anh chị em nào mà quen với việc mua sắm online hay là sử dụng dịch vụ online đó thì nó quá quen với việc này rồi cả nhà. Y chang như việc chúng ta thanh toán online thôi. Thì bây giờ thì sẽ quét mã QR code này, thì sẽ nạp vào cho nhà xem tự động công tiền nha. Tự động công tiền, tự động thanh toán các kiểu cả nhà. Và khi quét mã QR code cả nhà lưu ý là để cái nội dung chuyển khoản đi mặc định nha. Đó, cả nhà thấy không? Đó,
như vậy cộng là 1.010.000 cả nhà thấy không? Nó tự động 100%, nó tự động như này cả nhà. Đó, hoạt động ở trạng thái tốt nhất. Và để mà nó tự động như vậy thì chúng ta bắt buộc phải tốn một số khoản phí cả nhà. Thì phí hàng tháng nó rơi vào khoảng 350.000 đồng một tháng nha. 350.000 đồng một tháng cả nhà. Thì tương đương với khoảng là 10.000 đồng một ngày. Đó, tầm khoảng 10.000 một ngày đúng không? Thì theo Thiện thấy sở hữu một cái bot Telegram bán hàng như một cái app, hơn cả cái web nha, hơn cả cái web cả nhà nha, như cái app, mini app, thì Thiện thấy với 10.000 đồng, hơn 10.000 đồng một ngày thì nó khá là rẻ. Còn nếu như anh chị em nào muốn tìm một cái cách tạo bot Telegram bán hàng mà không tốn luôn nha, tức là miễn phí luôn, không tốn đồng bạc nào á, và có đầy đủ tính năng tự động như vậy thì thật ra là không có đâu cả nhà, không có đâu nha. Thì nếu như cái nhà mà muốn tìm miễn phí thì video này không dành cho các bạn có thể là tìm ở video khác hay là tìm học ở khác nha. Tại vì Thiện nói trước để tránh mất thời gian của các bạn thôi. Còn bây giờ thì Thiện sẽ vào hướng dẫn chi tiết cả nhà nha. Thì Thiện sẽ nói từng bước để cả nhà mình dễ hình dung, dù là anh chị nào mà yếu công nghệ thì vẫn làm được nha. Đây, cách tạo nè, bot Telegram bán hàng tự động. Bán hàng này bán hàng quốc tế của nhà nha. Đó. Và thông qua hình thức là đấu API nha, thông qua hình thức đấu API cả nhà, đấu API. Đấy, cách thức đấu như nào thì hướng dẫn cả nhà từng bước đây. Thì bước 1 cả nhà. Đầu tiên bước 1 này. Bước 1 là cả nhà phải tạo cho Thiện một tài khoản Telegram nha, một tài khoản Telegram. Thì tài khoản Telegram này tạo miễn phí cả nhà, nó tài khoản mạng xã hội thôi. Telegram nó là mạng xã hội cả nhà nhé. Thì cả nhà tạo tài khoản Telegram hoàn toàn miễn phí nha. Anh chị em nào mà chưa biết luôn á thì vào cái bài học này cả nhà. Đây, quay lại cái đường link bài học của mình thì Thiện có để lại cái phần tạo bot Telegram bán hàng từng những bài học gọi là chi tiết đây rồi. Tạo tài khoản nè, login tài khoản cho máy tính dùng nè, rồi những lưu ý khi mà mua hàng hay gì đó, khi mà chúng ta thao tác ở trên bot Telegram nè, thì Thiện đã tích hợp sẵn trong cái khóa học mình 3 video này, nó hoàn toàn miễn phí. Thì cả nhà là xem 3 video này nhé. Còn link cái khóa học chi tiết này Thiện để trong mô tả video hoặc là dưới bình luận, cả nhà click vào, cả nhà tạo tài khoản, cả nhà login vào, cả nhà học thôi nhé. Rồi, đó là xong bước 1. Bước 2. Bước 2 nha. Bước 2 là cả nhà đi tạo cho Thiện cái con bot, đúng không? Bước 2 nè là đi tạo một cái bot, tạo bot Telegram. Thì tạo bot Telegram này cả nhà, thì cả nhà có thể là tạo bot theo thương hiệu nhé, theo brand này, brand doanh nghiệp, brand công ty, brand nhãn hàng, hoặc là theo tên sản phẩm, dịch vụ. Tùy cả nhà nha. Cả nhà có thể đặt theo cái gì đó cũng được. Còn cách tạo bot như thế nào? Ok, thì bây giờ cả nhà truy cập lại tài khoản Telegram của mình nhé, và nhớ login vào phiên bản web như này để cả nhà dễ tạo cả nhà nha. Rồi, cả nhà sẽ bấm vô phần search đây cả nhà nha, bấm phần search cả nhà, search folder, bot folder chứ, bot folder nha. Đây, search bot folder, cả nhà gõ tìm kiếm như thế này, và cả nhà click vào thằng bot folder tích xanh này cả nhà. Đây này, bot folder tích xanh, cả nhà click vào đây. Đó. Và khi lần đầu tiên cả nhà click vào thì nó sẽ có cái biểu tượng start ở góc bên dưới này. Start là bắt đầu cả nhà. Thì cả nhà sẽ bấm vào nút start đó nha. Còn trường hợp này thì sẽ bấm start lại này. Đó. Bấm start lại, ở đây nó sẽ ra cái menu của con bot này, con bot folder này nha. Thì bot folder này nó yêu cầu mình là khi cả nhà muốn tạo cái bot mới, một bot bán hàng mới cả nhà, thì cái lệnh của nó chính là set new bot. Đây nè, create a new bot, cả nhà thấy không? Thì cả nhà click vào đây, hoặc là cả nhà gõ ở ô tìm kiếm luôn nè, set new bot. Thì hai cách đều được cả nhà nha. Đó, set new bot như này thì nó sẽ ra đây nè, alright, ở new bot, how are we going to call it, tức là alright được rồi. Ở new bot là một bot mới nè, how are we going to call it, tức là chúng tôi sẽ gọi cái bot của bạn ấy, tên gì, cả nhà hiểu như vậy, gọi tên gì cả nhà. Thì nó kêu mình là list to a name for your bot, tức là cả nhà đặt tên cho cái bot bán hàng của mình. Thì ở đây Thiện lưu ý là Thiện nhắc kỹ nhé, đặt tên theo brand name hoặc là tên sản phẩm dịch vụ. Ví dụ như trong trường hợp cái con bot này cả nhà, bot này Thiện đang Thiện sử dụng sản phẩm trên đây thôi nhé, để mua những cái tài khoản kiểu là để mình dùng đó cả nhà nhé, dùng cá nhân thôi. Thì ở đây cả nhà thấy là nó đặt tên theo sản phẩm, ví dụ bar block gì nè, đặt tên theo sản phẩm nha. Còn cả nhà phải đặt tên theo brand name, tùy cả nhà thôi. Thì trong trường hợp này Thiện sẽ đặt tên theo brand name theo cái học viện của mình đi cả nhà, học viện Marketing Thiện Chiến này. Thì Thiện sẽ đặt tên một cái con bot Telegram, và nó như cái mini app á, thì Thiện sẽ đặt theo cái brand name là học viện Marketing Thiện Chiến này nhé. Thì Thiện sẽ đặt như sau. Ở đây quay lại phần bot folder, Thiện chỉ cần gõ là học viện này, marketing này, thực chiến này. Đó, cả nhà có thể viết hoa, viết thường và dấu cách bình thường cả nhà nha. Cái phần này cả nhà
cứ viết đánh dấu bình thường không sao hết. Cả nhà bấm chạy đây thì nó trả lời là good, new let's choose a username for your bot. Good có nghĩa là tốt, tức là nó đã nhận cái tên bot này nè cả nhà, và nó kêu mà now tức là bây giờ let's choose a username for your bot, tức là bây giờ bạn hãy chọn một cái username. Username là tên người dùng cả nhà nha. Cả nhà lưu ý ở trên Facebook, ở trên Telegram hay trên gọi là TikTok rồi đó, thì tất cả mạng xã hội đều có một cái username để mà đại diện cho một cái kênh cả nhà. Thì cái bot Telegram bán hàng cũng vậy, nó cũng cần có cái username, và username này nó sẽ không trùng lập với bất kỳ ai nha. Thì cả nhà cứ đặt cái username thôi, và cái cú pháp đặt username thì nó bắt buộc theo cú pháp ở dưới này cả nhà. Cú pháp đó là Xmart and inbox, tức là nó cuối cùng, đó là cuối cùng phải bắt buộc bằng cái chữ bot này cả nhà. Đây nè, cuối cùng luôn của cái username á. Và like this tức là nó giống như thế này. For example là ví dụ này là Techisbot, tên nó phải như thế này, hoặc là Techisbot có dấu gạch ngang như thế này. Đó, cả nhà phải đặt tên theo cú pháp như vậy và lưu ý là chữ bot nó đứng cuối cùng, đúng không? Trường hợp mà bot nó không có dấu gạch ngang thì chữ bot nó viết hoa. Còn trường hợp mà bot nó có dấu gạch ngang gạch dưới nha, gạch ngang gạch dưới nè, thì cái bot nó không cần phải viết hoa. Cả nhà thấy không? Thì ở đây trường hợp này mình sẽ đặt như sau. Mình sẽ đặt là học viện nè, marketing nè, thực chiến nè, .com nè. Đấy. Và Thiện sẽ xẹt gạch ngang gạch dưới nha. Xẹt gạch ngang gạch dưới như này. Và để bot bình thường. Đó. Thiện bấm chạy. Đây là Thiện đặt username cho con bot của mình. Và nó kêu là sorry username invalid, tức là cái username này nó đã bị gọi là bị người khác đặt cả nhà, tức là nó đã gọi là có người khác đặt rồi, mình phải đặt lại nha. Thì đây là Thiện sẽ đặt lại là một cái username khác. Thiện copy lại nè, Thiện sẽ bỏ cái dấu gạch ngang dưới đi, và Thiện chỉ viết qua chữ cái bot cuối lên thôi. Thiện bấm đặt lại xem là nó chấp nhận hay không. Nó vẫn không chấp nhận cả nhà nha. Hai cái thằng này đã bị người khác đặt rồi. Ok, Thiện sẽ đặt một cái bot là ví dụ như là học viện này, marketing này, Lâm Thanh Thiện đi nha. Rồi BOT, và Thiện đặt theo cú pháp là chữ B viết hoa nha, bot chữ B viết hoa ở cuối. Rồi done, nó kêu là congratulations on your new bot, tức là done là hoàn thành cả nhà nha. Congratulations tức là chúc mừng, chúc mừng bạn đã tạo cái bot mới thành công rồi. Và bạn có thể là you will find it, cái này tức là bạn sẽ nhìn thấy cái bot của mình thông qua đường link này cả nhà. Đường link này, đường link của con bot của mình này. Đấy, cả nhà click vào cả nhà thấy không? Thì mình quay lại bằng folder bot này. Cả nhà muốn chia sẻ cái đường link này nhé, copy đường link này thôi. Copy đường link này. Cả nhà chia sẻ với những cái khách hàng của mình, hoặc là những cái người dùng bạn bè của mình để họ có thể truy cập bot của mình bằng thông đường link này cả nhà. Đó, nhà click vào thì nó sẽ ra cái giao diện y như lúc nãy, đúng không? Đó, giao diện lần đầu tiên cả nhà truy cập là lúc nào nó cũng chữ là start bot như thế này. Thì cả nhà cứ bấm start bot thôi nhé. Đó, đầu tiên vào cái bấm start bot thì đây là cái username của nhà đặt này, thấy không? Đó. Thì cái username này người dùng cả nhà hay khách hàng cả nhà có thể tìm ở trên đây là của nhà nè, ở phần search này. Nếu tìm này nó ra luôn nha, thấy không? Đó. Thì username này nó là độc nhất vô nhị và nó chỉ có một mình bot mình có thôi, cho nên nó không trùng lập với bất kỳ ai cả nhà. Đó. Bấm start ở đây. Thì bây giờ khi bấm start đó cả nhà, thì cả nhà thấy là cái bot của mình nó chưa có menu, cả nhà thấy không? Nó không có menu gì hết cả nhà nha. Đó. Nó không có menu giống như cái bot này, đúng không? Tại sao bot này nó có menu, nó có tất cả những cái công cụ cần thiết, còn bot của mình mới tạo thì chưa có. Thì ok, các bạn đừng có lo lắng, mình sẽ hướng dẫn cả nhà từ từ nha. Thì tới đây cả nhà đã gọi là tạo bot thành công đó cả nhà. Bước 2 cả nhà thành công rồi. Bước 3 là cả nhà đi cài đặt cái bot cho Thiện nha. Bước 3 thì mình sẽ đi cài đặt bot một tí, đúng không? Cài đặt bot bằng cách là cả nhà quay lại cái phần Telegram của mình này, quay lại đúng con bot của mình này. Cả nhà thấy bot info ở góc bên tay phải không? Nó có cái book này, cả nhà bấm vào cái book này cả nhà thay đổi. Thì đây cả nhà thay đổi được cái avatar nha, avatar của bot và cái description tức là cái mô tả của con bot này. Đó. Thì cả nhà sẽ đi up ảnh lên thôi. Thì ở đây để tạo được cái ảnh này thì rất là dễ cả nhà. Cả nhà chỉ cần dùng cái tài khoản Gemini miễn phí hoặc là tài khoản Gemini Pro cũng được nha, hay là tài khoản Gemini Ultra đều được. Thì ở đây thì sẽ dùng tài khoản Gemini Ultra thì tạo cho nó nhanh nha. Đây. Thiện vào Gemini Thiện tạo cho nó một cái ảnh thôi. Thì Thiện kêu là tạo ảnh avatar cho bot Telegram.
về cái gì đó. Ví dụ cả nhà muốn đặt theo tên sản phẩm, tên brand name gì đó thì cả nhà sẽ đặt ở đây cả nhà nhé. Về là học viện nè, marketing nè, thực chiến nè, thì mình sẽ đặt theo brand name như thế này. Đó, thì cả nhà sống chạy đây thì tự động nó tạo cho Thiện một cái ảnh nha. Và Thiện không cần phải đi gọi là đi design ảnh hay đi thiết kế ảnh gì, nó rất là mệt nhọc nha. Thì chỉ cần một cái cú pháp đơn giản như vậy thôi. Và nhiệm vụ bây giờ thì sẽ đợi cho nó tạo xong. Thì trong thời gian đợi nó tạo xong thì sẽ quay lại con bot Telegram bán hàng của mình. Thì sẽ chỉnh sửa phần description này trước nha. Thì description này là mô tả của cái app. Thì thông thường cả nhà nên hướng dẫn như sau. Nhà hướng dẫn đó là bấm start để bắt đầu. Thì thông thường là đối với website hay đối với những cái app khác thì không cần cả nhà bấm start, nhưng mà đối với bot Telegram thì bắt buộc cả nhà. Cái lệnh start này là bắt buộc. Cho nên mình sẽ hướng dẫn người dùng, đối với những anh em nào mà họ mới lần đầu tiên họ truy cập bot mình á, thì cả nhà sẽ hướng dẫn như sau. Đó, bấm start để bắt đầu. Sau đó bắt đầu xong thì tức là phải chọn gọi là ngôn ngữ đúng không? Nãy là chọn ngôn ngữ đúng không cả nhà? Đây mình quay lại cái phần này cho cả nhà xem nhé. Đây bấm start để bắt đầu nè. Xong thì phải chọn ngôn ngữ đúng không? Tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Thái nè. Thì đây mình sẽ kêu họ là bấm start bắt đầu. Sau đó thì chọn ngôn ngữ đúng không? Thì mình sẽ dùng mũi tên thôi nha, mũi tên như thế này. Chọn ngôn ngữ, chọn ngôn ngữ. Đó. Sau đó là nó ra một cái gọi là cái menu sản phẩm cả nhà, hay là menu nguyên cái bảng menu to to á, thì copy ra để tránh nó mắc nha. Vậy nè, mình chọn ngôn ngữ xong nó ra menu to to cả nhà. Đây. Thì mình muốn mà khách hàng họ gọi là mua hàng thì mình sẽ hướng dẫn họ vào sản phẩm đúng không? Thì quay đây, mình dán lại đây nha. Chọn sản phẩm, vào sản phẩm nè. Chọn sản phẩm nè. Đó. Chọn sản phẩm xong thì sao cả nhà? Bước tiếp theo là thanh toán đúng không? Chọn sản phẩm xong thanh toán đó cả nhà. Đây sản phẩm nha. Sau đó là họ chọn sản phẩm để họ thanh toán thôi đúng không? Ví dụ như là họ chọn sản phẩm là Gmail đi. Đó. Thì họ thanh toán, ví dụ như là họ chọn sản phẩm nào cũng được, ví dụ Gmail Mỹ đi. Đó. Đó, thì cho sản phẩm xong thì họ chọn số lượng nè. Đó, rồi sau thanh toán thì nhận sản phẩm đúng không? Thì các bước như vậy thôi thì mình sẽ hướng dẫn đây. Đó. Chọn sản phẩm xong thì thanh toán rồi cả nhà. Thanh toán xong thì sao ạ? Nhận sản phẩm. Nhận sản phẩm. Tuy nhiên thì nhà thấy là bây giờ ký tự nó còn không nè. Đó, nó giới hạn ký tự nha. Thì bây giờ cả nhà phải hướng dẫn sao mà nó vừa đủ ký tự thôi. Xóa bớt tối ưu một số ký tự đi. Để nhận sản phẩm phải viết hoa như thế này, viết tắt như thế này. Hoặc là cả nhà thấy chỗ nào mà cả nhà có thể là tối ưu được đó nha. Ví dụ như là bấm start nè, chọn ngôn ngữ, chọn sản phẩm, thanh toán này, nhận sản phẩm. Thì ở đây mình có thể là xóa đi cái phần bắt đầu đi. Mình hướng dẫn như vậy thôi. Đó, bấm cái gọi là cái tích xanh đây để nó lưu lại cái nhà. Đây, tích lưu lại. Đó. Thì như vậy là cái phần bot mình nó có mô tả như sau nha. Khi người dùng họ vào, họ bấm vào cái tên bot của mình này thì nó có hướng dẫn này cả nhà thấy không? Thì người dùng họ cũng vào, họ biết được cần thao tác những cái bước gì để mà sử dụng cái bot này. Đó. Còn bây giờ thì quay lại cái phần là tạo cái ảnh chúng ta. Đó, bây giờ nó tạo xong rồi nha. Nếu như cái ảnh này cả nhà đã ưng ý rồi thì cả nhà lấy luôn. Còn nếu chưa ưng ý thì cả nhà copy ở phía trên này, cả nhà bấm tạo lại và nhớ chuyển sang vai trò sang Pro để cái con Gemini nó tạo ảnh một cách nó chuyên nghiệp nhất cả nhà nha. Nhà bấm chạy để tạo lại nhé. Còn nếu như trường hợp này mình đã ưng ý rồi thì mình sẽ tải xuống. Thiện sẽ tải xuống luôn nha. Giả dụ là Thiện ưng ý rồi đi thì bấm tải xuống để Thiện up lên cái bot Telegram bán hàng của mình nha. Và do là nó tạo bằng Gemini thì cái ảnh này kích thước nó khá là nặng cả nhà. Nó dao động từ 20 đến 40 nha, khá là nặng luôn cả nhà. Thì cả nhà sẽ đi giảm dung lượng ảnh này xuống để cho cái ảnh nó gọi là nó lên web mà nó nhẹ đi, để tốc độ load cái bot mình nó nhanh hơn. Thì cả nhà sẽ vào một cái website là Tiny nha, cả nhà gõ là tinybng.com như thế này. Tiny hay là Tiny cả nhà, đọc tiếng Việt là tinybng.com như thế này. Đó, cả nhà vào đây, cả nhà bấm vô đây nè để cả nhà tải ảnh lên. Đây là cái ảnh mới tải xuống đúng không? Mình tải lên để mình giảm dung lượng xuống cả nhà. Thì đây cả nhà thấy cái ảnh này kích thước nó 30 là rất là nặng cả nhà nha, rất là nặng luôn cả nhà. Đó, bây giờ nó giảm xuống cả nhà thấy nó còn chỉ có 255 KB thôi nha. 1024 KB được 1 mê. Mà này 3 mê cả nhà thấy nó giảm 91%, giảm kinh khủng luôn. Nhà bấm đây tải xuống này. Đó. Đã nó tải xong là mình quay lại cái phần bot Telegram bán hàng của mình này. Mình bấm lên cái bút đây đúng không? Mình chỉnh sửa này. Up là cái ảnh avatar lên lại và mình lấy cái ảnh mình mới gọi là giảm dung lượng ảnh cả nhà nha. Đây. Đó, chọn. Thì như vậy là cả nhà thấy là nó đã vào này cả nhà. Nhà bấm tích xanh này nè, tích xanh này để nó
nó lưu lại cả nhà nha. Đó, như vậy bot mình nó sẽ đẹp như thế này. Đó, đây nha, bot mình bây giờ là giao diện nó đẹp như thế này. Đó. Và cả nhà thấy bây giờ nếu cái nhà bấm start này thì nó chưa có điều gì xảy ra hết nha, chưa điều gì xảy ra hết. Thì làm sao để chúng ta cài đặt được những cái menu, những cái menu như thế này, hay là những cái sản phẩm như thế này, hay là những cái thông tin support, hay là giúp đỡ, hay là bảo hành, hay là những thông tin khác, thì chúng ta cần phải làm như thế nào. Thì ok, thì sẽ hướng dẫn tiếp theo là bước thứ tư. Bước thứ tư là đi tạo tài khoản quản trị bot nha. Chúng ta sẽ quản trị bot thông qua hình thức đó là nền tảng web đó nha. Thông qua nền tảng web rất là trực quan luôn. Nền tảng web khá là trực quan và dễ quản trị. Tuy nhiên thì nó sẽ tốn phí nha. Thì giống như Thiện nói là nó tốn khoảng 350.000 đồng trên một tháng cả nhà. Nha, tầm phí dao động như thế này. Đó. Thì bây giờ thầy sẽ hướng dẫn cả nhà cách để cả nhà tạo tài khoản quản trị bot, và chúng ta sẽ đi đấu API, nha. Tạo xong thì đấu API cả nhà. Và sẽ ra được menu sản phẩm này. Menu sản phẩm và những thông tin trên bot, những cái thông tin khác trên bot. Đó. Thì lúc này bot mình nó hoạt động thực sự cả nhà nha. Đó. Thì bước 4 làm như thế nào? Thì cả nhà quay lại trình duyệt nè, quay lại trình duyệt Telegram này, cả nhà mở tab mới, như thế này, và cả nhà truy cập một website giúp Thiện đó là web300k, web300k.com. Nhà truy cập website này web300k.com. Cả nhà dùng bất cứ trình duyệt web nào để cả nhà truy cập đều được nha. Chrome, Cốc, Firefox gì đều được. Cả nhà bấm enter. Đây là cái giao diện web như thế này, và cả nhà sẽ bấm vô phần tool. Ở phần tool này cả nhà thấy là nó có tool làm video AI tự động miễn phí 2.000 nè, tool Zalo Marketing miễn phí 2.000 nè. Cả nhà bấm vào cái thứ ba này nha, là bot Telegram giảm 2% nè. Và đặc biệt anh chị em nào mà xem được video này và cấu hình bot theo đấu API thì cả nhà sẽ được giảm 20% nha, giảm 2%. Đó, và lưu ý nữa là cái phần trăm giảm này nó chỉ áp dụng cho một khách hàng đầu tiên thôi nha. Tức là một khách hàng tạo tài khoản thì chỉ áp dụng một lần thôi. Cả nhà lưu ý như vậy. Cả nhà bấm đây để cả nhà tạo tài khoản. Bấm đây. Và tiến hành chúng ta tạo tài khoản nha. Ở đây nhà đặt tên tài khoản nè, tên đăng nhập nè, email nè, đặt mật khẩu, nhập lại mật khẩu nè. Thì ví dụ ở đây cả nhà đặt tên ví dụ như là anh Pro 6789, cho thì đặt tên như thế này cả nhà nha. Tên đăng nhập cả nhà hay đặt giống như thế này luôn, tùy mình. Email thì cả nhà sẽ nhập đúng email mình đang dùng. Trong trường hợp cả nhà quên password, quên mật khẩu gì đó thì cả nhà chỉ cần nhập email để lấy cái mật khẩu thôi nha. Đó, cả nhà lưu ý là phải sử dụng đúng email của mình nha. Rồi đặt mật khẩu cho tài khoản để chúng ta lần sau chúng ta đăng nhập nha. Thì đăng nhập bằng tên đăng nhập với cả nhà nhé. Lần sau đăng nhập thì đăng nhập bằng tên đăng nhập nha, và mật khẩu thôi. Đây cả nhà đặt lại mật khẩu này. Rồi, cái mã giới thiệu này cả nhà để mặc định nha, Lâm Thanh Thiện như này cả nhà để mặc định, không xóa không gì hết cả nhà nha, để được giảm 20% nha, giảm được 20% cả nhà. Còn cả nhà mà xóa thì nó sẽ không được giảm nha, cả nhà lưu ý như vậy. Thì cả nhà bấm tạo tài khoản ở đây. Rồi, cả nhà bấm tắt đi. Thì như vậy là cả nhà thấy là đây là cái giao diện dashboard, cái nơi chúng ta quản trị tất cả thông tin dữ liệu ở trên cái bot Telegram bán hàng của mình nha. Và tài khoản của mình hiện nay tài khoản free cả nhà, nãy giờ mình tạo là miễn phí, chưa có thanh toán gì hết đúng không? Và muốn cấu hình bot được cả nhà phải nâng cấp lên tài khoản cả nhà nha, phải nâng cấp tài khoản nha. Cả nhà bấm nâng cấp gia hạn ở đây. Đây. Thì cả nhà sẽ được giảm 20% cả nhà thấy không? Đó, giảm 20% nha. Thì cả nhà xác định tạo bot bán hàng luôn, cả nhà lưu ý Thiện nhắc kỹ này. Cả nhà xác định tạo bot Telegram bán hàng luôn thì cả nhà nên gia hạn gói hàng năm, tức là mua gói theo năm để nó giảm 20%, nó giảm được nhiều nhất có thể. Còn nếu như cả nhà chọn hàng tháng này, nó có 159.000 một tháng thôi. Tuy nhiên nó vẫn giảm 2%, nhưng mà 20% của 100 mấy ngàn thì rất là ít cả nhà. 2% của 100 mấy ngàn thực ra nó giảm được có 20.000 thôi. Cả nhà đúng không? Còn cái hàng năm này, gói hàng năm nó 2 triệu 3, 2 triệu 4 luôn nha, 2 triệu 388 là như là 2 triệu 4 đi. Nhưng mà giảm 2% này tính ra giảm gần 500.000. Nó còn có một cái triệu 9 mấy thôi, 90.000 này, gần 500.000, cả nhà tiết kiệm được gần 500.000. Nếu như các nhà xác định là tạo bot bán hàng lâu dài thì Thiện nhắc kỹ nhắc lại đó là nên chọn gói hàng năm này để dài hạn, để chúng ta được giảm một số tiền nó nhiều nhất có thể. Thì ở đây Thiện chọn hàng năm thì chọn gói Pro. Thì cả nhà bấm là xác nhận thanh toán rồi nha. Đó. Rồi sau đó mình cứ lấy cái điện thoại mình ra quét mã có thanh toán tiếp thôi cả nhà. Đây Thiện sẽ quét mã có thanh toán tiếp cho nhà xem nha. Mọi thứ tự động hết cả nhà ơi. Cả nhà làm thì cả nhà cứ xem đúng video và làm kỹ theo từng bước video Thiện hướng dẫn là được. Trong tất cả những khóa học mà Thiện hướng dẫn cả nhà thì Thiện hướng dẫn rất là chậm, rất là kỹ. Anh chị em nào mà có học những khóa học nâng cao, học Pro gì đó,
cả nhà chỉ cần xem kỹ và làm đúng theo các bước thì hướng dẫn trong video là được. Đó, thì cả nhà nâng cấp xong rồi cả nhà thấy không, nó rất là nhanh luôn cả nhà. Đấy, quét mã QR code chuyển khoản cái là xong. Đó, thì nhãn của mình là nhãn Pro nè, bây giờ hết free đúng không, thì hết free tức là hết miễn phí cả nhà. Thì bây giờ mình mới cấu hình bot được nha. Thì mình quay lại phần tab thứ hai, cấu hình bot này. Cả nhà để cái giao diện trắng như thế này để cả nhà xem, hoặc là thiện thích giao diện đen cả nhà để dễ nhìn hơn thì chuyển giao diện đây thôi. Đó, giao diện đây nha. Rồi, ở phần cấu hình bot này thì nó có một thông tin này, 2 thông tin, 3 thông tin, 4 thông tin, 5 thông tin. Thì 5 thông tin này thì sẽ hướng dẫn cả nhà đi từng bước nha. Đó, thì bước thứ 6 này nha. Bước thứ 6 này tức là chúng ta sẽ đi tạo tài khoản xong rồi đúng không, nâng cấp Pro xong rồi đúng không. Bước thứ 5 chứ hả. Bước thứ 5 này là đi đấu API, đấu API và các thông tin bot, nha. Thì để mà đấu API và setup các thông tin bot thì chúng ta quay lại tài khoản Telegram của mình này, quay lại tài khoản Telegram nha. Quay lại tài khoản Telegram và chúng ta quay lại bằng chính cái con bot là Web3 Rock cấp cách này nha. Tại chúng ta đang tạo bot thông qua thức đấu API cả nhà nha. Thì cả nhà phải truy cập đúng cái bot này trước nha để lấy API cả nhà. Thì Thiện nhắc lại đường link vào cái bot này, Thiện để trong mô tả video hoặc là dưới bình luận, cả nhà click vào để cả nhà truy cập bot này, đúng bot này nha. Thì cả nhà sẽ bấm vào phần menu rồi, cả nhà vào thằng API này. Thì mỗi tài khoản của cả nhà sẽ có cái API như thế này. Và cả nhà lưu ý là do API key này là không bị lộ ra ngoài nha, không để lộ ra ngoài nha, không nên để cho người khác biết nha. Tại vì người khác biết là người khác sẽ sử dụng tất cả số tiền trong tài khoản, trong ví cả nhà đó. Đó. Nếu cả nhà bị lộ API là bị mất tiền nha. Thiện nhắc kỹ cái chỗ này. Đó. Tại sao Thiện lại biết cách đấu API và Thiện lại gọi là hướng dẫn cả nhà. Thì đây nè, nó có API doc này. Cả nhà đi tìm hiểu, cả nhà đi đọc, cả nhà đi gọi là biết code một chút, cả nhà tự tìm hiểu thì cả nhà sẽ biết cách mình đấu API như thế nào. Còn trong video này thì hướng dẫn cả nhà luôn rồi, cả nhà không cần biết code, cả nhà không cần phải đọc đi tìm hiểu gì nữa. Thì nó mất thời gian mấy ngày mấy đêm trời ròng rã để mà theo dõi tìm hiểu biết cách để mà làm hướng dẫn cho cả nhà rồi. Thì cả nhà không cần phải đi đọc những tài liệu như này, nó rất là buồn tẻ cả nhà, nó bằng tét hết thôi. Tuy nhiên thì anh em nào thích đọc thì có thể đọc những thông tin như này để biết cách nha. Còn bây giờ thì mình đã có API tài khoản của mình này cả nhà nhé. Nhớ vào đúng cái bot này, lấy đúng cái API key ở đây và mình copy. Và Thiện nhắc lại là API key này cả nhà không để lộ nha, để lộ là sẽ bị mất tiền trong ví nha. Ai đó hacker hay người khác họ đấu cái bot khác cả nhà, họ đấu thông qua API của cả nhà này, và sau đó họ đặt hàng thì họ đặt hàng là thanh toán bằng ví trên tài khoản này của mình hết nha. Thì trước khi Thiện hướng dẫn đấu API, Thiện sẽ gọi là chia sẻ cái cách thức nó hoạt động API này để cả nhà hiểu, nhà dễ hình dung nha. Cái phần này thì quan trọng nha. Cách thức API hoạt động. Ở đây ví dụ như cả nhà muốn tạo bot đúng không, tạo bot con. Đó. Ở đây trong trường hợp này là bot con đi. Bot con này cả nhà phải đặt tên theo brand name tùy mình nhé, theo brand name hay theo thương hiệu đó tùy mình. Tuy nhiên là nó đều là bot con hết đúng không. Đó, thì tạo bot con này thì thông qua thức đấu API, từ bot mẹ, API từ bot mẹ nha. Từ bot mẹ này thì cả nhà phải có tài khoản trên bot mẹ đúng không, có tài khoản trên bot mẹ, và tài khoản này cũng phải có tiền đúng không, tài khoản này phải có tiền trong ví, nha. Có tiền trong ví để làm gì vậy? Có tiền trong ví để thanh toán tất cả những cái sản phẩm. Nếu như cả nhà mà đấu bot để kinh doanh tất cả những sản phẩm số giống như họ cả nhà, ở đây có nghĩa là cả nhà nếu như mà muốn kinh doanh tất cả sản phẩm giống như họ thì khi mình đấu API qua thì tất cả sản phẩm nó sẽ đấu qua, và cả nhà chỉ cần việc setup giá bán thôi. Thì giá bán này cả nhà thì bán trên 20%, 30% hay là bao nhiêu phần trăm là tùy mình nha. Cả nhà thể setup bán trên đấy, và lấy hết tất cả những sản phẩm ở đây để cả nhà kinh doanh được. Hoặc là nếu như anh chị em nào mà không thích kinh doanh những sản phẩm này thì có thể ẵn hết tất cả sản phẩm của họ để mình bán sản phẩm riêng mình, tức là mình tự thêm sản phẩm riêng mình bán được nha. Đó, cả nhà hiểu đơn giản như vậy. Thì trường hợp 1 đi, trường hợp 1 là cả nhà muốn bán kinh doanh tất cả sản phẩm này trên bot mẹ này cho khách hàng của cả nhà, tức là ở trên bot con này đúng không, trên bot con này. Thì để khách hàng của mình họ mua được những sản phẩm đó trên bot con này cả nhà, thì nó đấu API qua đây mà cả nhà, đấu API qua bot mẹ mà, thì phải thanh toán tiền cho bot mẹ trước nhé, phải thanh toán tiền cho bot mẹ trước và thanh toán bằng tài khoản ở trên bot mẹ này nhé. Tài khoản bot mẹ là mình đang dùng cái tài khoản này cả nhà, tài khoản mình đang hướng dẫn cả nhà nè, tài khoản Thanh Thiện Lâm này nè nhé, và đang truy cập bot mẹ này, và tài khoản này gì của mình đang có tiền trong ví nữa cả nhà. Đây này, mình bấm vào phần trang chủ này, bấm vào phần ví là nha.
Đây ví đây là tài khoản này của mình này cả nhà, tài khoản này của mình là username này, ID này, và còn tiền trong ví này là 1 triệu mấy. Nếu như bị lộ API là thằng khác nó đấu, bot khác nó mua hàng qua API của mình là mình tốn tiền. Cho nên là Thiện nhấn mạnh kỹ là API của mình là không lộ cho người khác biết nha, không lộ cho người khác biết. Còn bây giờ cả nhà thấy là mình còn 1 triệu mấy này cả nhà, thì 1 triệu mấy để thanh toán tất cả những cái đơn hàng, những sản phẩm mình mua ở trên bot này. Đấy, nếu như mình dùng cái tài khoản này mình mua cũng được, hoặc là mình dùng bot con này mình mua cũng được nhé. Thì khách hàng của cả nhà set up giá lên, cả nhà mua thanh toán bằng tiền này cả nhà, bằng tiền này này. Thì khi mà cái số tiền trong ví nó hết thì cả nhà phải nạp tiền vào để những cái người dùng ở trên bot con này họ mua được những cái sản phẩm đấu API nha. Cả nhà hiểu đơn giản như vậy. Đó, tiền trong ví thì để thanh toán tất cả những sản phẩm, đúng không? Tất cả sản phẩm khi người dùng nè trên bot con mua sản phẩm, mà đặc biệt những sản phẩm API nha, sản phẩm đấu API cả nhà. Đó, những sản phẩm trên bot mẹ này, trên bot mẹ đang kinh doanh, cả nhà mua mà sản phẩm thông qua đây thì bắt buộc là nó phải thanh toán API, thanh toán tiền. Còn nếu sản phẩm riêng thì không cần nha, sản phẩm riêng thì không cần thanh toán tiền. Cả nhà hiểu đơn giản như vậy. Sản phẩm riêng là cả nhà tự thêm sản phẩm vào mà, thì tự thêm sản phẩm vào như thế nào thì tí nữa thì sẽ hướng dẫn sau nha. Thì bây giờ cả nhà hiểu là cách thức hoạt động đấu API là như vậy trước đã, để cả nhà hiểu hình dung ra nhé. Và khi mà tiền trong ví nó hết thì phải nạp tiền vào nhé. Lưu ý nếu như mà chúng ta đi kinh doanh tất cả sản phẩm ở trên bot mẹ, giống bot mẹ. Rồi, thì bây giờ Thiện sẽ hướng dẫn cả nhà đấu API vào nha. Thì quay lại phần Telegram này, chúng ta sẽ thấy là vào menu này, nhớ vào đúng cái bot mẹ nha. Vào menu này chúng ta vào API này, thì chúng ta đi copy cái API này nha, copy API này. Đó, chúng ta quay trở lại cái nền tảng gọi là tài khoản quản trị bot của mình này. Đó, cả nhà sẽ quay phần là bot nguồn ở đây, ở phần cấu hình bot nha, menu bên tay trái này, cấu hình bot này, bot nguồn ở đây. Thì chúng ta sẽ nhập vào cái phần là sub key cho cả nhà nè. Đây, sub key nhà dán vào đây. Đấy, sub key dán vào đây. Còn bot token và owner Telegram này thì lấy ở đâu? Bot token thì cả nhà sẽ quay lại cái phần gọi là cái tab bên Telegram của mình này. Cả nhà quay lại bot folder này. Thì đây cả nhà thấy là đây là cái token của cái con bot này của mình nè. Đây nhá. Đây bot Telegram là Học viện Marketing Nam Thiện bot này, Thiện mới tạo lúc nãy nha không? Và dưới này nó chính là cái token này. Use this token to accept the HTTP API. Thì cái token này cả nhà cũng không để lộ ra ngoài luôn cả nhà nha, thì che một phần nha. Đó, thì cả nhà sẽ copy hết tất cả cái gọi là cái token này, chỉ cần click vào thôi, tự động nó copy nè nha. Rồi cả nhà quay qua nền tảng gọi là nền tảng quản trị cái bot Telegram bán hàng của mình, cả nhà dán vào cái phần bot token này, dán hết vào. Rồi, cái phần owner Telegram user ID thì tức là owner tức là chủ sở hữu, Telegram user ID tức là cái ID của người dùng mà sở hữu Telegram, tức là sở hữu cái bot này cả nhà. Đó, thì cả nhà sẽ quay lại cái phần Telegram. Cả nhà muốn tìm ID của cái tài khoản này, cả nhà, ID tài khoản này thì cả nhà sẽ search ở đây nè. Cả nhà sẽ gõ là a cộng ID bot. Đây, a cộng ID bot như này. Đây, cả nhà sẽ click vào. Đây, cả nhà thấy nó có cái biểu tượng dấu bạc này. Click vào. Rồi cả nhà sẽ bấm start nha. Cả nhà lưu ý là bất kỳ cái gọi là cái con bot nào ở trên Telegram á, thì muốn bắt đầu đều phải bấm cái lệnh start hết. Thì khi bấm lệnh start, cả nhà thấy đây là username của mình, đây là cái ID của mình này, nhìn thấy không? Và cả nhà thấy copy ID ở đây, hoặc là copy dưới này. Đó, cả nhà quay lại cái phần nền tảng cấu hình bot, mình dán cái ID mình vào. Tiếp theo nữa là phần trăm tăng giá so với nguồn, và cái cực kỳ lưu ý đối với anh em nào mà muốn đấu bot ra để kinh doanh tất cả những sản phẩm giống như là cái con bot này nha, sản số giống như con bot này cả nhà nha. Đây, thì có nghĩa là trên con bot này nè là cả nhà đang mua với giá này. Ví dụ như mình vào một sản phẩm như là cái thằng Gemini đi, là cái con bot này là đang giá là 220.000 đó, Gemini Pro 1 năm luôn, 220.000. Thì bây giờ giá này là giá cả nhà mua, tức là cả nhà mua từ con bot này là giá 220.000. Thì bây giờ cả nhà muốn bán trên bot con của mình đó, là bot này nè cả nhà, bot mà Thiện đang hướng dẫn cả nhà là Học viện Marketing Chiến này. Cả nhà muốn bán kê lên giá bao nhiêu, kê lên bao nhiêu nhé. Thì ở đây nó tính theo phần trăm cả nhà thấy kê lên 10%, 20%, 30% tùy mình. Cả nhà thấy cái sản phẩm nào là ok là được nhé. Thì ở đây cả nhà quay lại con bot này, để mà kê lên bao nhiêu là hợp lý thì cả nhà nên so với cái giá gốc của sản phẩm này. Đấy, Gemini Pro này thì cả nhà thấy là nó đang bán là 220.000 đúng không? Cả nhà có thể là tham khảo thử vào gemini.google.com này, Gemini
google.com để mình tìm hiểu xem là cái gói Gemini Pro 1 năm cả nhà thì nó bán bao nhiêu. Đó, bán bao nhiêu thì cả nhà có thể là vào đây gọi là tài khoản của mình đang bị lỗi nhỉ. Này tài khoản này đang bị lỗi cả nhà, thì mình sẽ lấy tài khoản khác đi. Đây Thiện dùng tài khoản khác, Thiện vào gói hàng năm cho nhà xem. Hàng năm thì cái Gemini Pro cả nhà thì nó là 3 triệu mấy, đúng không? Hàng năm nha, tức là mỗi năm 3 triệu mấy Gemini này cả nhà. Thì ở đây nó bán chỉ có 220.000 thôi, 220.000 đúng không? Quay đây mình xem. Đâu rồi? Bot này đúng không cả nhà? Đây, 220.000. Thì hình như là nó khá là rẻ cả nhà. Thì cả nhà lấy set lên, ví dụ như là lên 300.000 cũng được nha. Mỗi sản phẩm bán được là 80.000. Thì tùy cả nhà bán thấy cái giá nào nó phù hợp thì bán dựa vào cái giá gốc nha. Đó, cái gốc mà sản phẩm kia đang bán thì ở đây cả nhà có thể là set lên, ví dụ mình set là 30% nữa nha. Tức là tăng so với cái giá mà 220 là 30% nha, tất cả sản phẩm luôn cả nhà nha. Và ở đây thì Thiện tìm hiểu kỹ thì Thiện thấy nó có lâu lâu nó có một cái thành viên gì cả nhà. Đây hiểu kỹ thì nó có 2 gói thành viên đây nè. Một gói thành viên là Gold Member, một gói thành viên VIP Member. Tức là Gold Member cả nhà được mua với giá giảm 5%, còn VIP Member cả nhà được mua giá giảm 10%. Tức là thay vì cả nhà mua giá 220 nè, nếu cả nhà đăng ký thành viên cả nhà sẽ mua với giá thấp hơn. Thì nếu cả nhà mua giá thấp hơn thì cả nhà bán cho khách hàng của mình thì nó lợi nhuận cao hơn. Cả nhà phải đăng ký những cái gói này để cả nhà được giá tốt nhé. Đó. Thì ở đây Thiện sẽ set giá là 30% đi. Rồi. Thông báo từ bot nguồn là cái thông báo đẩy. Lúc nãy Thiện demo của nhà thông báo đẩy á, nó rất là hay như vậy. Cả nhà có thể là bật lên. Có nghĩa là khi nó có những cái phần nhập hàng cả nhà, đây nè, bật để bot seller gửi thông báo khi nguồn báo có thêm hàng. Có thêm hàng tức là nhập hàng về trong kho nó còn hàng, nó thêm hàng, thêm sản phẩm mới thì nó báo cho khách hàng của mình. Nó báo thẳng vào bot luôn cả nhà, nó báo thẳng vào bot luôn nha. Đây, giống như là những cái này cả nhà thấy không? Thông báo nhập kho, này. Nó báo thẳng vào bot như này, và khi khách hàng của các bạn ấy, mà bấm mua ngay như này và họ thanh toán, họ mua sản phẩm thì các bạn có tiền luôn nha. Đây nè, nhà thấy không? Chọn sản phẩm ha. Nó rất là hay như vậy, đó là thông báo đẩy cả nhà. Thì nếu như cái bot Telegram cả nhà mà sau này cả nhà có nhiều khách hàng, ví dụ như hàng 1.000, 2.000 hay là vài chục ngàn khách hàng gì đó, thì cái việc thông báo đẩy này nó báo một lúc một là đến mấy chục ngàn khách hàng luôn nha. Nó rất là hay như vậy, đến tất cả khách hàng của mình luôn. Cho nên Thiện mới nói là sau khi Thiện tìm hiểu kỹ, sau 7749 ngàn tìm hiểu kỹ thì Thiện thấy là cái bot Telegram bán hàng nó như một mini app. Thì quay đây mình nhớ bật cái kiến này lên nha. Cái này bật lên, hoặc là cả nhà tắt đi tùy cả nhà thôi, nhưng mà Thiện khuyến nghị là nên bật. Và sau khi mà cả nhà làm xong các bước này rồi nè, cả nhà thấy bấm lưu thay đổi đi, lưu thay đổi nè. Đó, đã cấu hình lưu tất cả rồi. Và để mà nó kết nối được tất cả sản phẩm, cả nhà thấy là sụt khi đây nó có chữ kết nối này, cả nhà bấm kết nối ra cái nữa. Đó, kết nối nguồn thành công, đã đồng bộ 211 sản phẩm từ nguồn. Cả nhà thấy hay không? Đó, tiếp theo nữa cả nhà sẽ bấm vô phần là kiểm tra nguồn cả nhà. Bấm kiểm tra nguồn, kiểm tra Telegram nha, để kiểm tra xem là nó hoạt động không. Kiểm tra Telegram trước đi. Đấy, kiểm tra Telegram nha, để xem là nó báo như thế nào. Đây, Telegram đã xác thực rồi này cả nhà. Ok, một cái đúng không? Kiểm tra nguồn nè. API đã xác thực API nè, ok nè. Đồng bộ sản phẩm nè, bấm lên cái nữa cả nhà nha. Đây, đã đồng bộ 211 sản phẩm nè. Đó, như vậy là ok. Và cả nhà lưu ý là nên xem những thông tin này nó đã lưu chưa nha. Phải lưu hết tất cả thông tin thì mới được nha. Đó. Rồi, mình quay đây mình xem con bot Telegram mình như thế nào, ghi lót lại. Xem nó vào thông tin chưa cả nhà. Đây, thì khi mình ghi lót lại cả nhà thấy bây giờ nó menu lên này ha. Đó, menu lên nè, cái nhà bấm start lại nha, xem như thế nào. Đó, nhà thấy nó chọn ngôn ngữ, nó ra ngôn ngữ nhà thấy không? Đó, nó ra 3 ngôn ngữ quốc tế nhà thấy không? Tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Thái, chọn tiếng Việt đi. Đó, bây giờ nó ra xem sản phẩm nè, đã không? Nhà bấm xem sản phẩm này. Bây giờ nó lên tất cả những sản phẩm luôn của nhà thấy không? Đó, tất cả những sản phẩm như thế này. Đó. Và tuy nhiên á, ở đây nó phân trang nha thấy không? 1 trên 2 trang nè, còn cái bot này nó không phân trang, thì tại sao? Tại vì con bot này nó gom danh mục rồi cả nhà. Đây, nó gom danh mục rồi, và tất cả những cái bot á, thì nó chỉ show tối đa là 80 sản phẩm thôi. Nó show tối đa 80 sản phẩm ra ngoài như thế này thôi. Còn cả nhà thấy là nãy 100 mấy chục sản phẩm đúng không? Thành ra nó dư, thì nó chia ra trang 2 cả nhà thấy không? Nhà bấm trang sau để nhà xem hết tất cả sản phẩm. Và để cả nhà muốn mà gom danh mục được giống như cái thằng này nè, đó, nó gom sẵn cho mình rồi nè, mình muốn sử dụng gom danh mục giống như nó luôn, thì mình chỉ cần quay trở lại cái nền tảng quản lý bot của mình nè, tài khoản quản lý bot của mình nè. Đó, thì cả nhà sẽ quay lại cái phần là quản lý cộng tác viên ở đây nha, quản lý cộng tác viên đây này. Đó, cả nhà thấy là đồng bộ ngay nè, ở đây có phần là đồng bộ giao diện bot này, cả nhà bấm đồng bộ giao diện bot này nha, cả nhà bấm ok thì nó ghi là đã đồng bộ giao diện từ nguồn
Đó, 22 danh mục, nghe thấy không? Thì cả nhà quay lại phần bot của mình xem là bây giờ nó đã đồng bộ được cái danh mục chưa. Cả nhà ghi lót lại nha, bấm sản phẩm lại nha, đồ đắp lại này. Đấy, cả nhà theo thì bây giờ nó đã gom được danh mục rồi cả nhà. Đó, thấy không? Đúng danh mục luôn, đúng giao diện luôn, và nó không có phân trang nữa. Thì cái việc nó không phân trang như thế này thì nó giúp khách hàng cả nhà nó xem đầy đủ sản phẩm cả nhà. Còn phân trang đôi khi khách hàng cả nhà không biết, lần đầu tiên họ biết đến bot hoặc là họ chưa có thao tác trên bot lần nào thì họ không biết cả nhà. Đó, thì cái việc gom danh mục này nó giúp là rút ngắn lại và tránh phân trang, thì tăng cái gọi là chuyển đổi khách hàng cả nhà nha. Rồi thì cả nhà thấy là bây giờ nó có thông tin rồi, tuy nhiên một số thông tin như là help này, là giúp đỡ này, thì nó chưa có gì, hoặc là thông tin như là support này thì chưa có thông tin nào, thì cả nhà phải gọi là thêm thông tin nha. Thì này quay lại cái phần cấu hình bot ở đây, quản trị bot này, cả nhà quay lại ở phần cấu hình bot này, ở phần shop này, phần shop này cả nhà muốn Telegram hỗ trợ là cái nick nè, ai là người hỗ trợ thì cả nhà bỏ cái username của người hỗ trợ đây, icon này, rồi thế kỷ chẳng hạn. Đó, rồi Zalo hỗ trợ, nếu cả nhà có nhân sự mình là Zalo hỗ trợ nhà có thể thêm vào nha. Rồi cái nhà bấm lưu thay đổi đây, đây là phần thông tin của shop. Đấy, tiếp theo bot là nguồn thì đã xong rồi. Đó, đã cấu hình xong rồi. Phần thanh toán thì phần này rất quan trọng này cả nhà, rất quan trọng luôn nha, để nó thanh toán tự động được. Nãy cả nhà thấy là bây giờ mình đã cấu hình, mình đã kéo API, đấu API được tất cả sản phẩm rồi, tuy nhiên nó chưa có gọi là tự động thanh toán cả nhà nha. Đây, nó tự động lấy được sản phẩm qua, đúng không? Đó, tự động lấy sản phẩm qua. Tuy nhiên thì mình chọn sản phẩm thử một cái cho nhà xem, ví dụ nào tấm nào workflow đi, ở đây nó có là đây, mình ghi lót nha, nó hơi bị lag nha nha, đây này. Đó, nhà hãy chọn lại đi. Đó, chọn sản phẩm lại đây nha, ổ đất này, nào tấm nào workflow này. Đó, cả nhà thấy là nó có sản phẩm ra tự động hết rồi, nhưng bây giờ cả nhà chọn thử một sản phẩm của nhà mua nha, ví dụ như sản phẩm này đi, workflow email rồi đi, thì cả nhà thấy là nó đã gọi là ra sản phẩm rồi này, mình chọn số lượng luôn này, 1 này. Đó, nhưng mà cả nhà thấy là không thể tạo đơn lúc này, shop chưa cấu hình gọi là thanh toán, như thấy không? Thì nó chưa tự động được. Đó, tức là bây giờ khách hàng họ chuyển tiền, họ nạp tiền thì ai nhận? Tức là con bot này cả nhà này, con bot này của nhà cả nhà đóng vai trò là của cả nhà đi nhé. Thì bây giờ là cái tài khoản ngân hàng nào nó sẽ nhận tiền, hoặc là tài khoản USDT nào nó sẽ nhận tiền. Và khi mà nhận tiền quốc tế thì USDT, và khi mà nhận tiền ví dụ như chuyển khoản ngân hàng, nếu như mà ngân hàng nào mà trong nước cả nhà có thể là chọn ngân hàng nào để mà nhận tiền, đúng không? Thì bắt buộc mình quay lại cái phần là cấu hình bot này, ở cái phần thanh toán này, chúng ta sẽ thêm cái cổng thanh toán vào nha. Thì trong 3 hình thức này cả nhà thì Thiện tìm hiểu kỹ á, sau 47-49 ngày tìm hiểu đỏ mắt luôn á, thì Thiện thấy là cái thằng Bay 2S này thì nó rẻ hơn so với mấy thằng này nha. Mấy này giá nó rất là cao, thì Thiện sẽ hướng dẫn cả nhà cách đấu qua thằng Bay 2S này, Bay 2 giây này cả nhà. Thì cả nhà sẽ quay trở lại nha, tắt một số tab đây nè, cả nhà quay trở lại web 300k cho Thiện, web 300k nha. Cả nhà quay lại cái phần tool, vào menu tool này, cả nhà thấy là bên dưới bot Telegram giảm 20%, thì nó có phần thanh toán tự động Bay 2 giây giảm 10%. Thì cả nhà click đây tạo tài khoản để được giảm 10% nữa nha. Đây, thì ở đây cả nhà đăng ký miễn phí này, thì cả nhà chỉ cần tạo tài khoản thôi nhé. Thì cả nhà thấy là điền họ tên nè, tên đăng nhập nè, số điện thoại, mật khẩu, rồi tên công ty nếu có nha. Còn nếu như cả nhà không có tên công ty, cả nhà cá nhân thì bỏ trống, hoặc là mã số thuế, căn cước công dân. Đó, cả nhà cứ điền thông tin của mình vào thôi. Trường hợp cả nhà muốn nhanh á, thì cả nhà đăng ký qua chính bằng tài khoản Google luôn cho nhanh nha. Đây Thiện sẽ đăng nhập bằng tài khoản Google cho nhanh cả nhà. Đây, Thiện dùng một tài khoản Google này đăng nhập vào nha. Thì đăng nhập bằng tài khoản Google nó có an toàn hay không? Thì nó rất an toàn cả nhà nha. Tại vì trên trình duyệt này mình đã đăng nhập Google này cả nhà nhé. Đây, tài khoản Google qua tài khoản email thôi, mình đăng nhập trực tiếp mật khẩu trên chính là Google rồi. Và cái thằng này á, mình chỉ đăng ký tài khoản thông qua hình thức là API đây, bằng chính Google thôi. Thì cái tài khoản Bay 2S này nó cũng không biết được gọi là mật khẩu email của mình đâu nhé, không biết được đâu cả nhà nha. Bấm đây. Đấy, nó kêu mình là gửi số điện thoại nữa nha, số điện thoại xác minh này, cả nhà cứ điền số điện thoại xác minh vào. Ok, đây là cái tài khoản mà lần đầu tiên cả nhà đăng nhập vào nha. Đấy, cả nhà tạo tài khoản xong nhà đăng nhập vào như thế này. Đó, nó kêu cập nhật địa chỉ, cả nhà thấy cập nhật địa chỉ nha. Đây, cả nhà cứ cập nhật cái địa chỉ mình vào thôi cả nhà. Đó, cập nhật hồ sơ thành công.
Thì khi cả nhà cập nhật địa chỉ vào, nhà quay lại phần tổng quan này hay tổng quan này, thì ở đây các nhà thấy là tất cả dữ liệu đều bằng 0 khi mà mình mới tạo tài khoản, đúng không? Và ở đây có phần ngân hàng này, các nhà thêm tài khoản ngân hàng vào. Thì ở đây cả nhà để thêm được tài khoản ngân hàng vào, các nhà sẽ quay vào phần bảng giá cả nhà nha, quay vào phần bảng giá đây để mình giảm 10% này. Thì cả nhà nên chọn cái gói là cái gói theo năm nha, cái gói này. Cái gói nếu như cả nhà gọi là sử dụng một tài khoản á, thì cả nhà chọn gói basic này thôi, 150.000 đồng một tháng. Hồi nãy là thì hướng dẫn cả nhà cái đăng ký cái tạo tài khoản quản trị bot này, nếu như theo tháng thì chỉ có trăm mấy nghìn tháng, đúng không? Cộng với ngày 150.000 tháng, tầm khoảng 350.000 tháng đó cả nhà. Tuy nhiên thì cả nhà có thể chọn theo năm để được giảm 10% nha, để được gọi là tiết kiệm hơn. Thì cả nhà có thể chọn cái này. Và cả nhà có thể thanh toán theo năm đó nha. Đây hiện nay là mình đang kỳ hạn 1 tháng nha. Này kỳ hạn 1 tháng cả nhà. Nhà quay lại đây cả nhà chọn kỳ hạn nè. Đây kỳ hạn 12 tháng giảm 10%. Đây nhá. Hãy chọn kỳ hạn 12 tháng để giảm 10%, chọn cái này. Đó, thanh toán thôi. Thì cả nhà sẽ được giảm 10% nữa. Còn cả nhà khi thanh toán, cả nhà yêu cầu xuất hóa đơn đó thì bấm ở đây. Đó, thông tin xuất hóa đơn của mình là cái gì? Đó, thì cả nhà sẽ bấm thanh toán ngay và tiến hành quét mã QR code thanh toán là xong cả nhà nha. Như vậy là mình đã nâng cấp gói thành công đó cả nhà. Rồi thì khi nâng cấp gói thành công, cả nhà vào phần ngân hàng, nhớ vào phần ngân hàng, nhà thêm ngân hàng vào, bấm dấu cộng thêm ngân hàng vào nè. Cả nhà để thêm bất kỳ ngân hàng nào cả nhà đang dùng á, Vietcombank, ACB, MB, Vietinbank gì đó tùy mình, cái nhóm kết nối thôi nhé. Cái nào nó cho cá nhân thì mình được dùng cá nhân nè, cái nào là hộ kinh doanh hay là hộ kinh doanh này, cái nào là doanh nghiệp hay là doanh nghiệp này. Đó, cả nhà có thể là chọn để kết nối để dùng. Thì khi mà cả nhà kết nối á, thì cả nhà chọn sang này hai cái hình thức là cá nhân hoặc là hộ kinh doanh hoặc là doanh nghiệp. Đó, cả nhà chọn đúng cái mà cả nhà đang làm nha. Nếu như bạn nào là freelancer, bạn nào kiếm tiền tự do thì là cá nhân, bạn nào có giấy phép kinh doanh doanh nghiệp muốn xuất hóa đơn các kiểu thì là doanh nghiệp nhé. Thì ở đây phần cá nhân này cả nhà sẽ tên đăng nhập của Vietcombank mình là cái gì nè, mật khẩu rồi số tài khoản. Thì đối với Vietcombank nó yêu cầu mình là mật khẩu nữa cả nhà. Còn nếu như MB, quay lại phần MB này, MB nó không yêu cầu cả nhà mật khẩu nha. Đó, thì cả nhà có thể là bảo mật thì cả nhà thể sử dụng MB này. MB thì thấy nó không có yêu cầu mật khẩu cả nhà, tức là nó chỉ yêu cầu cả nhà là cái số tài khoản MB thôi, chứ không phải là cái mật khẩu để đăng nhập vào app MB. Dù là nó bị lộ chăng nữa chúng ta cũng không bị mất tiền. Còn khi mà chúng ta chọn Vietcombank á, thì do Vietcombank nó khó hơn cả nhà, nó yêu cầu cả nhà phải thêm cái mật khẩu của Vietcombank nữa. Thì cái này nó cũng hơi rủi ro, thì mình không khuyến nghị lắm về cái việc là đi show mật khẩu cho cái nền tảng thứ ba này, mà cả nhà nên gọi là sử dụng thằng MB đi. Đó, MB Bank này nó khá là ok cả nhà nhé. Mình bỏ tài khoản, số tài khoản vào đây thôi, ví dụ 9076842279 cho nhà xem này. Thì khi cả nhà bỏ tài khoản vào, tự động nó ra cái tên của cái chủ tài khoản cả nhà thấy không, và điền email của cả nhà vào nè, số điện thoại nè, căn cước công dân nè, rồi chọn là tất cả nha, giao dịch thì cứ tất cả thôi, tích tới đây và bấm thêm tài khoản là xong nhé. Khi điền tất cả thông tin này bấm thêm tài khoản thì cả nhà sẽ thấy là cả nhà thêm được cái ngân hàng như thế này. Đây sẽ có ngân hàng như thế này cả nhà thấy không. Đó, thì khi thêm ngân hàng như này xong rồi á, cả nhà sẽ thêm cho Thiện một cái tiếp theo nữa, đó chính là cái phần webhook này nha. Cả nhà chọn ở phần danh sách webhook thì cả nhà sẽ tạo cho Thiện một cái webhook mới nha. Thì cả nhà bấm thêm webhook này để tạo cái webhook mới, và cả nhà đặt tên webhook gì đó, cả nhà hãy đặt tên gì đó, ví dụ như là ngân hàng MB, hay là cả nhà đặt tên theo cái gì đó cũng được nha. Đặt cái này là tên này là kiểu là mình đặt tên để mình phân biệt được cả nhà. Ví dụ như là bot Telegram bán hàng đi, Telegram bán hàng đó, cả nhà đặt tên như thế này. Rồi thì ở đây chọn tìm kiếm tài khoản, thì khi cả nhà thêm những tài khoản vào thì cả nhà click vào đây nè, nó show hết tất cả tài khoản ra, cả nhà cứ chọn tài khoản thôi, nhập URL. Thì cả nhà lưu ý là cả nhà điền đúng cái đường link này vào nè, đường link này nè, cái đường link đúng trên màn hình nha. Thì đường link này thì cũng sẽ để trong mô tả video để cả nhà sẽ copy cho nó dễ nha, trong mô tả hoặc trong bình luận video để cả nhà copy cho nó dễ. Rồi cấu trúc mã thanh toán cả nhà để không chọn cho mình và bấm là thêm nha. Thì cả nhà bấm thêm là được. Thêm thì nó sẽ có một cái gọi là cái webhook này cả nhà, giống gì nè, đó, trạng thái hoạt động như này nè nha. Thì tại sao nó cần phải có webhook rồi nữa? Webhook này để nó cào cả nhà, nó cào data. Thì thông thường là khoảng 30 giây là một lần, hay là 15 giây một lần nha. 15 giây là một lần, nó cào một lần khi mà có tiền vào cả nhà. Tiền mà nó chuyển khoản vào tài khoản của cả nhà mà theo cú pháp ở trên thằng Payhead này nè, thì tự động nó cộng tiền vào cái ví, cộng tiền vào ví cho khách nha. Đó, ví dụ khách hàng cả nhà mà họ nạp tiền vào cái bot của cả nhà này, tự động nó cộng tiền cho khách, thì cái đó là tự động như vậy cả nhà. Thì cả nhà quay lại cái phần setup bot bán hàng của mình này, quay phần thanh toán nè, thì mình chọn qua chế độ là Payhead khi mình đã tạo tài khoản thành công trên Payhead rồi nha, và mình đã thêm ngân hàng các kiểu rồi nha, và thêm webhook rồi nha. Đó thì ở đây mình sẽ tiếp, đúng không,
bot xong rồi đúng không? Bước thứ 6 này, bước 6 là cài đặt thanh toán tự động. Thanh toán tự động này thì hồi nãy thì đã hướng dẫn ở nhà đúng không? Thì ở đây đường link này, đường link webhook thì đây Thiện sẽ dán đây đi. Cái framework này thì có thể là Thiện sẽ để lại trong mô tả hoặc trong bình luận video nha, để cho cả nhà biết các bước luôn, để cả nhà dễ hình dung ra cả nhà. Bước 6 cài đặt đúng không? Cài đặt xong rồi là bước thứ 7. Mình đã tạo tài khoản cài đặt xong không? Bước 7. Bước 7 là mình đi qua tài khoản quản trị, quản trị bot, để mình thêm ngân hàng vào nha, thêm thông tin thanh toán vào. Đó. Hồi nãy là mình đi tạo và mình đi cài đặt thanh toán đúng không? Đây mình tạo tài khoản nè, tạo tài khoản và cài đặt thanh toán tự động thôi, chứ chưa thêm vào đúng không? Bước 7 nó đi thêm nè. Thì quay lại đây, ở phần thanh toán này cả nhà quay phần Payhead này, cả nhà sẽ có một thông tin rất quan trọng, đó là partner code, rồi access key và secret key. 3 thông tin này cực kỳ quan trọng, và cả nhà lưu ý 3 thông tin này nó sẽ không lộ ra bên ngoài nha. Tiếp theo 3 thông tin này cực kỳ quan trọng liên quan ngân hàng, cho nên cả nhà không lộ ra ngoài giúp Thiện. Thì ở đây quay lại cái tài khoản Payhead của mình này, cả nhà sẽ quay lại cái phần là tích hợp, kéo xuống menu ở bên trái này, kéo xuống cuối cùng luôn nha. Khi đã thêm ngân hàng xong nè, khi đã thêm webhook xong nè nhé, thì mình kéo xuống tuốt ở dưới này phần tích hợp nè, cả nhà bấm phần tích hợp, cả nhà bấm vào phần website và application nè, nhà chọn đây. Thì ở đây nó có 3 thông tin cực kỳ quan trọng là thông tin tích hợp này, partner code, access key, secret key, đúng không? Thì 3 thông tin này nó chính là 3 thông tin này. Đây 3 thông tin bên đây, partner code, access key và secret key. Cả nhà copy 3 thông tin đó, cả nhà dán từng tự theo đúng cái trường, đúng dữ liệu, cả nhà điền vào đây. Rồi thì ở đây Thiện đã điền 3 thông tin vào cả nhà nha. Đó, điền như này nè, đã cấu hình nè. Điền xong cả nhà bấm lưu dưới đây thôi để nó cấu hình lại đúng nha. Đó, và Thiện nhắc lại 3 thông tin này khá quan trọng, cả nhà không được phép cho người khác biết nha, không lộ ra ngoài. Rồi tiếp theo là số tài khoản ngân hàng, thì ở dưới này cả nhà điền số tài khoản ngân hàng mình vào. Đấy, số tài khoản Vietcom MB nhà điền vào. Điền đúng thông tin để khi mà khách hàng họ chuyển khoản đó nha, nó tạo được mã QR code chuyển khoản trên đây nè nha. Thì chọn ngân hàng này, đúng thông tin ngân hàng của mình thôi, và thông tin ngân hàng này nó trùng với thông tin mà cả nhà thêm ở bên kia nha, thêm ở bên tài khoản Payhead này cả nhà nha. Đó, để nó tự động nha. Rồi cả nhà sẽ chọn lại nè, thì sẽ chọn nhanh nè, MB này, lưu thay đổi nha. Ok, rồi mọi thứ nó đã ok nha, tới bước thanh toán rồi đúng không? Thì trong thanh toán này là Việt Nam đồng nha, là ngân hàng Việt Nam. Đối với anh em nào sử dụng ngân hàng ở Thái hay ở những ngân hàng khác thì tương tự nha, cả nhà cũng thêm những thông tin đúng như vậy thôi nhé. Có thể là ở ngân hàng quốc tế nó có những ngân hàng này thì cả nhà lại thêm ngân hàng cả nhà vào nha, đối với một số anh em ở quốc gia khác. Và cả nhà có thể quay đây crypto, cả nhà thêm crypto vào. Thì phần crypto này là cái phần chúng ta giao dịch quốc tế nha, nhận tiền quốc tế, nạp tiền quốc tế. Thì cả nhà thấy nó có Binance, tức là chúng ta có thể nạp tiền bằng app Binance này, hoặc là theo USDT. Ở đây USDT thường sử dụng hơn, thì cả nhà có thể là sử dụng USDT nhé. Thì ở đây cả nhà thể là điền cái số tiền, tỷ giá này là số tiền. Một USDT thì bằng bao nhiêu tiền Việt Nam đồng mình cả nhà. Thì thông thường hiện nay một USDT nó rơi vào khoảng 27.000 Việt Nam đồng nha. Thì cả nhà phải điền 27.000 đây. Và địa chỉ ví USDT và theo cái phương thức là TGC20 để các nhà nhận tiền. Thì cái địa chỉ ví của nhà là cái gì, cả nhà điền vào đây nhé, để các nhà nhận tiền được USDT cả nhà. Thì Thiện ví dụ Thiện lấy cái địa chỉ ví của cái tài khoản này để cả nhà. Đây. Thiện vào đây, Thiện chọn lại cái phần product này. Thiện chọn phần trang chủ này, để Thiện quay lại cái ví nha, để lấy cái USDT cho cả nhà xem. Đây, nạp ở ví này. Thì khi chọn USDT nó ra cái địa chỉ ví, này, ví dụ chọn 10 USDT đi. Đó, đây này, địa chỉ ví USDT nha, này nó có mã này, đó, TCG20 nha. Đó, mình có thể copy cái mã ví dụ ra nha. Này thì đang ví dụ nha. Lấy cái mã của cái gọi là cái bot kia đó nha, bot mà đang bán đó, bot mẹ đó. Mình sẽ dán vào đây, rồi mình bấm là lưu thay đổi ra nha. Đó. Như vậy là khi khách hàng họ nạp tiền vào cái ví này cả nhà, đó, nó chuyển khoản vào ví này nè, thì cả nhà nhận tiền nhé, và tỷ lệ nó chuyển đổi là 27.000. Đó, như vậy thôi.
Và ở đây cả nhà lưu ý cho Thiện, thì anh chị em nào mà chưa biết cái USDT nè, cái tạo tài khoản mà để mà có ví USDT này để nhận tiền thì cả nhà sẽ lên YouTube này. YouTube này, cả nhà gõ là cách mua bán Bitcoin Lâm Thanh Thiện nha. Cách mua bán Bitcoin Lâm Thanh Thiện, cả nhà gõ như thế này ở trên YouTube. Cả nhà sẽ bấm vô video này nha, cách mua bán Bitcoin nhận rút USDT nè, hướng dẫn tạo tài khoản Remitano này. Thì trong cái video này thì hướng dẫn cả nhà cách tạo một cái tài khoản trên app Remitano, trên cái sàn Remitano để nhận USDT hoặc là rút USDT nhé. Và có thể là mua bán đầu tư Bitcoin, tùy cả nhà thôi. Thì nhà xem kỹ video này. Rồi, cả nhà có tài khoản, cả nhà sẽ lấy cái mã gọi là TCR20 của thằng USDT, cả nhà sẽ dán vào đây nhé. Đây này, TCR20 USDT, nhà dán vào đây. Đó. Rồi nhà bấm lưu thay đổi thôi. Thì bây giờ mình đã cài đặt thanh toán của phần ngân hàng nội địa tại quốc gia sở tại xong rồi này, crypto cho thanh toán quốc tế xong rồi này. Thì quay lại cái phần cái app của mình, xem bây giờ cái phần thanh toán như thế nào nha. Quay lại mình test đúng con bot của mình, bot con của mình nha. Đừng có test cái con bot mẹ nha. Con bot mẹ này là con bot của người ta, thì người ta đã làm rất là ok rồi, chạy rất là ngon rồi. Còn mình thì mình test mình test bot con của mình này, cái bot mình mới tạo ra này. Đấy, mình sẽ coi lại nha, phần product ở đây. Cả nhà xem là phần product này. Đó, nó lên tất cả rất ngon rồi, thấy không? Cả nhà bấm vô phần n lại, chọn sản phẩm lại xem như nè. Đây, chọn lại một cái sản phẩm như nè. Rồi, mình chọn lại sản phẩm thanh toán như nè, nó lên thanh toán chưa? Đây cả nhà thấy nó thanh toán nè. Thanh toán bằng quy code chuyển khoản, thanh toán USDT. Bây giờ nó lên hết cả nhà thấy không? Nếu cả nhà chọn quy code chuyển khoản thì nó sẽ tạo quy code chuyển khoản thông qua cái tài khoản ngân hàng mình mới setup nha. Đây, tài khoản ngân hàng mới setup cả nhà thấy không? Đây, tên số tài khoản nè, tên ngân hàng nè, số tài khoản ngân hàng nè, thông tin nè, cả nhà thấy không? Đó, còn nếu như thanh toán bằng USDT nè, đây, thì đây cái mã gọi là cái mã đâu rồi, USDT nó hết hạn đúng không? Cả nhà phải chọn lại nha, mình phải chọn sản phẩm lại nha. Để chọn sản phẩm này đi. Rồi, nhà chọn lại là chọn mua số lượng 1 nè. Đó, chọn hình thức thanh toán USDT nè, thì nó sẽ ra cái địa chỉ ví USDT của mình nè, TCR20 nè, nãy là ví dụ thôi cả nhà nha. Đó, nhà thấy ngon chưa? Ngon chưa? Đó. Thì cả nhà thấy là chọn gọi là nạp bằng hình thức nè nhé. USDT này cả nhà chỉ cần là chọn cái số tiền nè, rồi chuyển khoản theo đúng thôi nhé. Lấy cái app USDT của mình ra, hoặc là app Binance của mình ra để mình chuyển theo cái ví, địa chỉ ví này thôi cả nhà, tự nó tạo nha. Do mình đang chọn hình thức thanh toán cái sản phẩm đó nha, thanh toán sản phẩm ở trên này với giá tiền này, cho nên là nó đã tạo mã quy code luôn rồi, chứ không phải là mình điền cái số đây nữa nha. Mình nhập vào phần nạp ví. Nếu cả nhà nạp ví thì cả nhà nạp ví ở đây. Đấy, và cái nạp bằng nạp ví nè. Này có thể nạp bằng ngân hàng hoặc là nạp bằng USDT tiền mình. Đấy, nhập USDT muốn nạp cả nhà thấy không? Đấy, ví dụ nạp 10 USDT nè. Thì 10 USDT nó bằng 270.000 nha, nó tạo cái quy code này. 10 này bằng tương đương 270.000 này. Đó. Cả nhà chỉ cần mở app Binance hay app Remitano hay bất kỳ cái app nào mà có cái mã TCR20 nè để cả nhà quét vào. Ở đây là thông báo đẩy nha, không? Nó có cái thay đổi thông báo đẩy luôn. Thông báo đẩy luôn, mặc dù mình đang nói chuyện cả nhà này, nó vẫn thông báo đẩy nha, nó đang hoạt động rất là tốt. Đó. Rồi, thì như vậy thanh toán tự động nó khá ok đó cả nhà, khá ngon nha. Thì bây giờ mình sẽ đóng vai trò khách hàng đi cả nhà. Mình sẽ vào con bot này mình mua thử sản phẩm xem nó trả về hay không nha, để cho cả nhà xem là thanh toán tự động nó chạy chưa. Đây mình sẽ lấy cái đường link con bot này. Đây username này mình lấy một tài khoản Telegram khác nha. Đây mình dán vào. Mình lấy tài khoản Telegram khác mình dán vào, mình truy cập bot này. Đây, truy cập bot này, bấm start này. Rồi mình chọn tiếng Việt này. Mình sẽ chọn sản phẩm này. Rồi mình chọn một cái sản phẩm đó mình thanh toán thử cả nhà xem nó tự động như thế nào nha. Ở đây ví dụ như do là mình chưa có nạp ví nữa, mình bấm vào phần home đi. Mình bấm phần ví đi. Do ví mình không đồng cả nha. Đây ví mình là không đồng, không có đồng bạc nào đúng không? Thì không thanh toán được, thì bây giờ mình nạp vào ví đi. Ví dụ như mình nạp vào ví này thêm tự động nó cộng không nha. Nạp vào ví này. Khi nạp vào ví nó đang lên là USDT thôi cả nhà, nó chưa lên được thằng tiền của mình đúng không? Thì mình quay lại cái phần ngân hàng này nha, mình xem lại cả nhà nha. Ok, lúc nãy phần ví cả nhà, nạp ví nó chỉ ra USDT thôi. Thì sau khi mình đã test, mình tìm hiểu kỹ thì ở cái phần cấu hình gọi là tài khoản ngân hàng cả nhà nè, chỗ này nè, cái hình bot này. Thì cả nhà kiểm tra kỹ lại cái phần thanh toán này nha. Thông tin thanh toán này nó đúng chưa nha, nó vào chưa cả nhà nha. Còn trường hợp nào nó nhận được thì nó lên được cả nhà nè, nó lên thằng Việt Nam chuyển khoản này nè.
Thì cái nhà nạp ví nhà chọn đây thôi thì nó sẽ ra bình thường nha. Ví dụ như 100.000 là nạp ví 100.000 cho nhà xem nè. Đây. Đó, mình chọn 100.000 tự động nó sẽ ra QR code. Bây giờ muốn tự động thì mình chỉ cần mình chuyển khoản vào thôi cả nhà. Chuyển khoản mình đóng vào cho khách hàng thôi. Đó, cả nhà chuyển khoản vào. Và nhớ là quét mã QR code chuyển khoản vào thì thông tin chuyển khoản để mặc định để hệ thống nó tự động cộng tiền cho mình. Đó, mình đã chuyển thành công đó cả nhà. MB Bank đã nhận 100.000 đồng. Đó, như vậy là tài khoản của mình này có 100.000 đồng trong ví. Đó, cả nhà thấy không? Mọi thứ tự động hết rồi đó cả nhà. Và thì nhắc lại là cả nhà kiểm tra thông tin Pay hay chỗ này nhé. 3 cái thông tin quan trọng là partner code, asset key và secret key điền đúng ở chỗ này để nó tự động cộng tiền cho mình nha. Và ở cái phần gọi là chỗ này cả nhà, phần ngân hàng nè, thêm đúng thông tin ngân hàng. Cái phần webhook thì cũng phải thêm đúng webhook nha. Này webhook thêm vào đúng webhook. Đó, và asset key đây. 3 thông tin key kia đây nè, partner code, asset key và secret key thì cả nhà nhớ copy và dán, sao chép dán qua. Và nhớ đúng nha, đúng thông tin nha, đừng có sai cái nào cả nhà nha. Sai nó không nhận được giống như lúc nãy cả nhà. Rồi. Thì như vậy là nó đã tự động được 100% đúng không? Đó, đến phần thanh toán rồi, crypto cũng y chang rồi. Cái phần cuối cùng là affiliate. Thì tính năng affiliate này nó cực kỳ hay luôn cả nhà, là nó giúp cái bot bán hàng cả nhà nó xây dựng cái đội ngũ kiếm tiền cùng cả nhà. Đấy, cả nhà đóng vai trò là chủ doanh nghiệp, chủ cửa hàng, chủ bot đi bán kinh doanh sản phẩm nào đó mà cả nhà thấy là cả nhà sẽ có đội ngũ bán hàng cùng mình thì cái bot bán hàng cả nhà sẽ rất là dễ viral, rất là dễ được nhiều người biết tới, đúng không? Thì doanh thu lợi nhuận của mình cũng tăng lên, cả nhà sẽ bấm lấy kích hoạt lên cả nhà. Và cả nhà muốn cài đặt bao nhiêu phần trăm cho cái người dùng của mình, ví dụ 5%, 10% là tùy mình nha. Bao nhiêu phần trăm là mình chỉ cần cài đặt ở đây thôi, ví dụ như 10% hay 5% tùy mình. Cả nhà muốn lưu cấu hình lại. Đó, lưu toàn bộ cấu hình. Thì cả nhà quay lại bot này, quay lại bot bán hàng của cả nhà này. Cả nhà quay lại phần 3 chấm này, quay lại phần home đây. Đấy. Cả nhà quay lại phần affiliate đây. Thì bây giờ nó hiện ra phần affiliate cả nhà thấy không? Chương trình affiliate là chia sẻ để nhận được cái gọi là 10% hoa hồng. Đó. Nhà thấy rất ok. Còn nếu cả nhà chưa setup thì cái này nó chưa lên đâu nha. Đó. Thì như vậy là cả nhà thấy là cái bot của mình nó khá là ok đó cả nhà. Cả nhà thấy là từ sản phẩm rồ đất các kiểu nó gần như là hoàn thiện 70% rồi nha. Còn bây giờ trường hợp thứ hai là nhiều anh chị em thấy là những sản phẩm này mình không thích kinh doanh sản phẩm này, mình ẵn hết đi nha, mình có thể ẵn hết những sản phẩm này đi, mình không thích kinh doanh những sản phẩm này thì mình vào lại cái phần quản trị bot đây, tài khoản quản trị bot của mình này. Cả nhà thấy bookmark cái trang web này ở trên trình duyệt đây, bookmark như thế này để cả nhà sẽ mở tách mới này, thì nó nằm ở phần là tất cả các trang bookmark này đây để cả nhà truy cập vào những lần sau nó dễ hơn nhé. Thì ở phần cấu hình bot coi như là xong tất cả shop này. Thì nhắc lại shop thì nó là thông tin cái bộ phận hỗ trợ cả nhà đi setup ở đây. Rồi cấu hình bot là cấu hình tất cả những cái key rồi API rồi giá tăng so với cái sản phẩm mình đấu với bot mẹ, rồi thông báo bot, rồi thanh toán thì là những cái hình thức thanh toán cả nhà thấy setup bằng Pay hay Ads để nhận được 10% giảm giá 10% và set đúng những thông tin này. Tiếp theo là crypto thì cả nhà muốn mà gọi là nạp tiền rồi bán hàng quốc tế thì bắt buộc phải có cái crypto này. Rồi nhớ là chưa có thì xem kỹ cái video này để biết cách tạo tài khoản nhận rút crypto, nhận rút USDT để mình thanh toán quốc tế. Rồi affiliate setup cái tính năng affiliate cho cái bot bán hàng của mình. Rồi bây giờ cả nhà muốn ẵn sản phẩm đi, bây giờ thì muốn thêm sản phẩm mới và thì không muốn kinh doanh tất cả sản phẩm này thì ẵn hết đi. Thì Thiện quay lại cấu hình bot ở đây nha, tắt một lát bớt đi cả nhà. Nha, vào phần sản phẩm thì cả nhà có thể là chọn sản phẩm này, ở tách sản phẩm này cả nhà đã chọn bất kỳ sản phẩm nào cả nhà ẵn đi cả nhà nha. Đây chọn nó nè, bấm chỉnh sửa lên hoặc là bấm con mắt này cả nhà, để ẵn hiện là con mắt này nha, hoặc là chỉnh sửa tên gì đó là mình bấm vào cái bút mình chỉnh sửa được hết. Cái tên hiển thị ở trên bot này, bấm cái bút này nha, tên hiển thị này, giá bán nè, thì nếu như cả nhà mà set bao phần trăm tăng với giá gốc thì nó tự động nó nhân lên thôi cả nhà nha. Đây này là giá gốc của nó là giá mình đấu API qua là 50.000 đồng mình mua, nhưng mà mình bán với giá khách hàng là 65.000 thì đây cả nhà thấy là nó lợi nhuận ước tính là 15.000 cho sản phẩm này, tức là 30% cả nhà, đúng không? Thì tùy vào cái số lượng phần trăm cả nhà set thì tự động nó tính giá bán ra, rất là hay như vậy. Và cả nhà có thể set lại mô tả sản phẩm mà cả nhà set lại tất cả thông tin đây. Tuy nhiên những sản phẩm đấu API thì thường nó trả về cái kết quả của ở bên phía bot mẹ rồi, cho nên cả nhà ít thao tác ở đây. Cả nhà chỉ thao tác là gọi là chọn lại danh mục chẳng hạn, ví dụ như là cái sản phẩm này TikTok này nó nằm trong danh mục nào cả nhà thấy gán lại, ví dụ như gán lại là danh mục TikTok
Đấy, cả nhà thấy gán cái danh mục ở đây, hiện nay nó đang tích tốc rồi nè, thấy không? Còn cả nhà muốn ẩn đi, ẩn tất cả sản phẩm đi thì cả nhà thấy qua cái phần sản phẩm này, cả nhà bấm ẩn đi nè. Đó. Như vậy nó hiện lên mục ẩn ở đây nè. Tương tự cho sản phẩm thứ hai, ẩn nè, ẩn nè, ẩn nè, ẩn nè. Cả nhà muốn mà không kinh doanh tất cả sản phẩm này nha, không kinh doanh tất cả sản phẩm này, không muốn kinh doanh tất cả sản phẩm nào thì cả nhà cứ ẩn thôi, ẩn như vậy thôi, hoặc là chỉnh sửa lên tùy cả nhà nha. Đó, thì bây giờ Thiện sẽ lấy một cái sản phẩm mà Thiện demo của nhà xem là ẩn này nha. Đây, trợ lý tạo kịch bản dạy tiếng Anh, thì Thiện thấy là bây giờ Thiện để mở, đúng không? Vẫn để mở thì tất nhiên là trên bot mình vẫn còn nè. Mình sẽ vào phần sản phẩm này, mình sẽ vào phần form này, tất nhiên vẫn còn cái trợ lý tạo kịch bản dạy tiếng Anh đâu là trạng lý, chưa có dạy tiếng Anh nha, đâu, nó đang ở một AI Assistant cả nhà, AI Assistant thì nhầm ở đây cả nhà nha. Thì tại sao cả nhà biết là cái mục nào, cái danh mục nào nằm đây nè, đây nè, AI Assistant, thì nó quay qua đây mình chọn đúng cái danh mục cả nhà, đây AI Assistant đúng không, là đây cả nhà nha, mình nhầm form rồi. Trợ lý tạo kịch bản dạy tiếng Anh đây này, cả nhà thấy nó đang còn này, cả nhà thấy không? Và ở đây sản phẩm này cả nhà thấy là giá gốc của nó nha, trợ lý tạo kịch bản đâu rồi, đây giá gốc nó 99.000, giá cả nhà bán ra 128.700 đồng, cả nhà lợi 30% cả nhà. Cả nhà muốn ẩn thì cả nhà ẩn đi thôi nha, ẩn để bấm ẩn đi nè. Thì bây giờ mình sẽ ghi lót lại nè, mình coi lại nó mất tiêu cái thằng dạy tiếng Anh nha. Đây mình có thể làm mới lại nè. Đó, cả nhà thấy là cái trợ lý tạo kịch bản dạy tiếng Anh đã mất rồi, thì có nghĩa là cứ tương tự như vậy, cả nhà muốn ẩn bất kỳ sản phẩm nào thì cứ làm tương tự như vậy, hoặc là muốn ẩn tất cả thì kéo xuống mà ẩn tất cả thôi, tùy mình nha. Rồi, đó là ẩn. Tiếp theo là cả nhà muốn thêm sản phẩm riêng, cả nhà đây nè, muốn thêm sản phẩm mới thì nhà thêm ở đây. Ví dụ như Thiện muốn thêm một cái mã giảm giá đấy cả nhà, ở trên học viện marketing thực chiến.com thì muốn thêm một sản phẩm mới, đó là mã giảm giá gọi là 50% nha, 50% cho cái khóa học là AI Automation bán hàng Affiliate với NN này, hoặc là 50% cho tất cả khóa học này. Cho tất cả khóa học luôn nha. Thiện sẽ để cái mã giảm giá 50% và thời hạn là đến gọi là tháng 10 năm 2026 đi nha. Thì ai mà hữu duyên xem được cái video này thì có thể là mua với giá được giảm 50% nha, mua với giá giảm 50%. Tất cả những cái khóa học này cả nhà chỉ cần áp mã giảm giá vào thôi được giảm 50%. Thì Thiện sẽ lên một sản phẩm riêng đây cả nhà, đây thêm sản phẩm mới đây, ở phần là ở tài khoản quản trị bot nha. Thì cái tài khoản quản trị bot này được quản trị giao diện bằng web thì nó rất là dễ dàng, nhà thấy rất là dễ thao tác nha. Tên hiển thị nè, ví dụ thì ghi là mã giảm giá 50% tất cả khóa học trên học viện marketing thực chiến.com. Đấy, giá bán Thiện sẽ để bán là 99.000 chẳng hạn nha. Cái mã giảm giá 50% mà bán chỉ 99.000 là cả nhà vẫn lời nha cả nhà. Ở đây cả nhà thấy là những khóa học nó từ tiền triệu thôi. Ví dụ cả nhà mua khóa học sale này, thì khóa học sale là một trong những khóa học mà bên Thiện là dạy nó chuyên sâu nhất cả nhà nha. Đó, SEO top những từ khóa khó nhất, giúp cả nhà đưa website lên top bán hàng, những cái sản phẩm và dịch vụ cả nhà đang kinh doanh. Hoặc là cả nhà muốn học khóa học AI Automation bán hàng và Affiliate này cũng được, đúng không? Thì 50% giảm cả mấy triệu đến 1 triệu mấy không cả nhà. Thì cả nhà mua với giá 99.000 vẫn rẻ, đúng không? Thì anh quay lại cái phần thiết lập sản phẩm đây. Chi phí nội bộ thì mình để không, nếu cả nhà có nhập chi phí nội bộ về cả nhà đây nè, nếu cả nhà có nhập chi phí nội bộ vào thì cả nhà có thể là để ở đây nha, để mình tính lợi nhuận cả nhà. Còn ở phần tồn kho thì cả nhà là số lượng này, cả nhà muốn để bao nhiêu số lượng thì ở đây Thiện sẽ để là 39 mã đi, cho 39 anh chị em nào đầu tiên. Đó, có 39 mã thôi, giảm 50% nha. Nhập cái mô tả sản phẩm thì đây mình nhập nè, mã giảm giá 50% cho tất cả nhóm trên học viện marketing thực chiến.com. Đấy, khi áp mã giảm giá trước khi thanh toán, mỗi mã giảm giá chỉ sử dụng một lần, thời gian đến cuối tháng 10 năm 2026. Đó, thì cả nhà có thể bán mã giảm giá, hay cả nhà có thể bán bất kỳ sản phẩm số nào hay là sản phẩm nào mà cả nhà có thể là bán được cả nhà nha.
Ví dụ như nhiều anh em hỏi là cái bot bán hàng này có thể bán được những sản phẩm vật lý hay không, ví dụ như là quần áo, thời trang hay không, thì nói thật là vẫn bán được cả nhà nha, chứ không phải là không bán được, vẫn bán được luôn á cả nhà. Thì cả nhà cứ mô tả cái gọi là cái sản phẩm bên đây thôi, tên sản phẩm, giá tiền, đúng không? Rồi cái dòng sản phẩm, gói sản phẩm cái này cả nhà thì là bỏ trống này, chính sách bảo hành thì bỏ trống này, hướng dẫn sử dụng thì bỏ trống này. Cái phần quan trọng nhất là cái phần kho chung, kho riêng này. Kho riêng tức là cả nhà sẽ trả, ví dụ như mỗi một cái đơn hàng là một cái sản phẩm, một tài khoản khác nhau chẳng hạn, hay là một cái gọi là cái sản phẩm riêng cả nhà. Thông thường ví dụ như các nhà mua mã giảm giá đi, thì trong này nếu như mà cái kho nó là theo từng mã riêng á, thì cái nhà phải điền theo từng mã riêng đây, và cách nhau bằng mỗi dòng là mỗi đơn hàng cả nhà. Một dòng là một đơn hàng. Thì khi khách hàng họ đặt một đơn thì giao về một đơn, khách hàng họ đặt 2 đơn thì lấy 2 dòng ra, nó trả cho khách hàng 2 đơn đó. Còn nội dung chung thì nó nằm ở đây. Nếu như cả nhà chỉ có một cái mã giảm giá chung thôi, ví dụ thì sẽ tạo cái mã giảm giá 50% cho nhà xem để nhà dễ hình dung đây, và chỉ áp dụng đến tháng 10 thôi nè, đúng không? Ngày hết hạn là ngày đây thì coi là tháng 10 là ngày nào tháng 10 cả nhà nha. Tháng 7, tháng 8, tháng 9 là tháng 10 nè. Tháng 10 là ngày 31. Ngày 31 là tháng 10 2026. Và lượt dùng, giới hạn lượt dùng là chỉ 39 lượt dùng, đúng không? Giá trị là 50% nè. Và cái tên mà giảm giá là cái gì? Ví dụ như Thiện ghi là bot bán hàng đi nha. Rồi tất cả sản phẩm đây Thiện chọn sản phẩm khóa học, chỉ khóa học thôi. Đấy, một số khóa này. Đấy, cả nhà có thể là áp dụng. Đó, thì như vậy là cái mã giảm giá cái nha, cái mã giảm giá là bot bán hàng nè. Thì cái mã giảm giá bot bán hàng này rõ ràng là cái mã giảm giá chung, đúng không? Thì đang quay lại phần là cấu hình cái nội dung giao nữa nha. Đấy, nội dung giao này mình sẽ ghi là mã giảm giá 50% là đây, cái mã này. Hướng dẫn nè, hướng dẫn sử dụng là truy cập website học viện marketing thực chiến.com, tạo tài khoản, chọn khóa học, nhập mã giảm giá 50%, sau đó thanh toán với giá giảm. Đó, ví dụ như vậy mình sẽ trả về nội dung chung như vậy nha. Tại vì cái bot bán hàng này nó là cái sản phẩm chung của cả nhà. Chỉ đây nè, ví dụ như cả nhà vào, cả nhà mua cái thì cho vào một cái tài khoản đi. Đây thì sẽ vào cái khóa học AI Automation này cả nhà. Đây nha, trước khi thanh toán nè, cả nhà bấm đăng cấp gọi, đúng không? Nhập mã giá này, đây áp dụng mã này, thì rõ ràng nó giảm 50% này, xuống còn 1 triệu mấy nha, thấy không? Đây từ khóa học 3 triệu mấy còn 1 triệu mấy thôi. Thì ở đây đó là cách thức sử dụng mã giảm giá, đúng không? Thì mình đã hướng dẫn kỹ trong đây rồi. Đó, y chang như vậy luôn. Rồi cả nhà sẽ bấm thêm một danh mục, thì đây rõ ràng là cả nhà để thêm một danh mục gì đó. Ví dụ như là cái danh mục coupon này cả nhà. Coupon là danh mục về mã giảm giá đó. Đây cả nhà để thêm danh mục này, khi nào tạo xong riêng. Còn trường hợp mà không có cái danh mục này, cả nhà để thêm một cái danh mục nào khác, tạo danh mục mới hoàn toàn này cả nhà. Còn danh mục này, thêm danh mục này cả nhà. Rồi cả nhà bấm đặt tên danh mục đây, ví dụ như mã giảm giá. Đây, cả nhà bấm cộng ở đây. Đó, thì thay vì coupon kia, đúng không? Thì bây giờ nó là mã giảm giá. Và bây giờ nó không sản phẩm nhé. Thì bây giờ cả nhà quay lại phần sản phẩm ở đây. Cả nhà thêm một sản phẩm riêng này cả nhà. Đây nè, hồi nãy mã giảm giá của mình này, đúng không? Cả nhà thêm cái phần coupon này, danh mục coupon này. Bây giờ cả nhà bấm edit nè, cả nhà chọn lại danh mục của nó. Rồi là cả nhà bấm chọn này nè, để chọn danh mục nó nhanh hơn. Đây, chọn danh mục là mã giảm giá đây. Đó, thì bây giờ mình quay lại cái phần bot Telegram bán hàng của mình này, cả nhà bấm lại phần product này để nhà xem. Thì khi mà cả nhà cấu hình cái gì ở trong cái phần cấu hình bot này, ở trong cái phần tài khoản cấu hình bot này nha, thì nó sẽ thay đổi ở ngoài cái bot của mình nha. Cả nhà thêm vào nè, cả nhà thấy bây giờ nó có danh mục mới là mã giảm giá nha, thấy không? Đây mã giảm giá nè, số bấm là 1 này, nhà click vào này, thì nó sẽ ra cái thằng là mã giảm giá 50% tất cả khóa học này cả nhà. Đó,
cả nhà bấm vô đây thì nó ghi, nó mô tả rất rõ này. Đấy, mà em giá 50% tất cả khóa học trên website này. Đấy, giá 99.000, tồn kho 39 tài khoản. Và hiện nay thì sẽ để ý cái mã em giá này giảm 50% cho 39 anh chị em khách hàng học viên đầu tiên nhé, mua nhé. Thì để luôn ở đây cả nhà. Đấy, anh chị em có thể là mua cái mã em giá này nha. Thì Thiện để cái link bot mua hàng này, nhận cái mã khuyến mãi này ở trong bình luận hoặc trong mô tả video. Nếu cả nhà quan tâm muốn nhận ưu đãi đó thì có thể là mua đây 99.000, đúng không? Và tất nhiên là khi mà Thiện đóng video thì cái phần mã em giá Thiện sẽ thay đổi nha, chứ không để bot bán hàng vậy đâu. Để như vậy thì cả nhà sẽ đâu cần mua, đúng không? Cả nhà tự động điền vô luôn là được rồi. Thì mình sẽ sửa sao? Nói tóm lại là đây là video hướng dẫn thì Thiện chưa có sửa nha. Rồi, thì như vậy là mình thêm sản phẩm riêng được. Tương tự như vậy cả nhà để thêm bất kỳ cái danh mục nào mới, danh mục sản phẩm nè, hoặc là bất kỳ cái sản phẩm riêng nào mới để cả nhà bán hàng. Và cả nhà thì ẩn hay là hiện bất kỳ một cái sản phẩm nào đó để cả nhà thấy bán hàng. Đó, cực kỳ hay như vậy, có thể ẩn tất cả sản phẩm của bot mẹ hoặc là hiển thị tất cả sản phẩm bot mẹ, thì tùy cả nhà thôi. Rồi tiếp theo là Thị sẽ hướng dẫn cả nhà cái phần bước 8 nè. Bước 8 là affiliate, đúng không? Affiliate thì Thiện đã nói rồi. Bước 9 nè là thêm sản phẩm riêng nè, rồi ẩn nè, rồi hiện nè, sản phẩm API nè, rồi thêm danh mục nè, cũng đã hướng dẫn rồi. Bước 10 là mình sẽ đi quản trị cả nhà nha, đi gọi là quản trị những cái thông tin khác, trên bot, Ví dụ nè, chúng ta quay lại cái phần là quản trị tài khoản bot ở đây. Thì cả nhà thấy là ở phần tổng quan này thì cả nhà xem được cái gì? Thì đây cả nhà xem được những doanh thu cả nhà. Đây nè, doanh thu tháng. Nếu như cả nhà có phát sinh bán hàng thì doanh thu nằm ở đây. Đây, đơn hàng đã giao là cái gì? Rồi phí bot nguồn, phí bot nguồn là cái gì? Phí nguồn có nghĩa là cái tài khoản ví của cả nhà trên bot mẹ nha. Nó còn tiền hay không nó hiển thị đây. Khi hết tiền mình thể nạp tiền vào để mình gọi là thanh toán tất cả sản phẩm đấu API nha. Rồi cái phần cấu hình bot thì đã hướng dẫn rồi. Phần sản phẩm thì mình đã hướng dẫn rồi. Cái phần quản lý cộng tác viên thì cái phần đồng bộ danh mục mình đã hướng dẫn rồi. Đơn chợ xử lý có nghĩa là cái đơn nào mà chợ xử lý nó sẽ hiển thị đây. Rồi đơn hàng là những cái đơn hàng nào thanh toán mua hay là chưa mua hay là hoàn tất chưa hoàn tất nó hiển thị đây. Rồi quản lý người dùng bot là cái này nó cực kỳ hay này cả nhà. Đây là những cái người dùng trên bot của mình, tức là những khách hàng của mình đó cả nhà. Họ truy cập vào bot của mình thì nó sẽ hiển thị tất cả ở đây. Và trong ví dụ này hiện nay đang có 3 người. Nếu như cả nhà dùng lâu năm, làm lâu năm, nó có hàng ngàn người, hàng chục ngàn người gì đó, nó sẽ hiển thị hết ở đây. Và cả nhà có thể là xem qua thông tin số dư của họ nè, có số dư hay không nè, rồi họ có phải là cộng tác viên hay không nè. Cộng tác viên là sao? Có nghĩa là cả nhà có thể tạo ra những cái chương trình mà gọi là giảm giá 5% hoặc là giảm giá 10%, tức là thành viên VIP hay là thành viên Go, giống như là cái thằng bot mẹ này cả nhà. Đây, VIP hay là Go này, cả nhà hoàn toàn có thể là tạo chương trình giống như nó luôn nhé. Thì cả nhà ép như thế nào? Thì đây cả nhà, ví dụ như Thiện muốn là cho cái người dùng này cả nhà, tất cả người dùng đúng không? Hiện nay thì nó có gọi là 3 người này. Thì Thiện muốn là cái người dùng là Gò Thế Kỷ này là một cái cộng tác viên và được mua với giá giảm 10%. Thì Thiện setup như thế nào? Thì Thiện chỉ cần là chỉnh sửa đây nha, chọn đúng cái username ở đây, nó có username cả nhà. Em sẽ tìm cái username bỏ a cộng nữa nha. Đây, thì em bấm chỉnh sửa lên. Rồi, ở đây cộng tác viên không? Cả nhà sẽ set cộng tác viên lên. Khi mà mình set cộng tác viên này lên thì họ sẽ được mua với giá cộng tác viên cả nhà nha. Cái nhà em lưu lại nè. Ha. Đây đang là cái nhãn cộng tác viên. Đó. Mà khi mà là cộng tác viên á thì ở đây bấm chỉnh sửa lại nè. Thì cả nhà sẽ được giá giảm bao nhiêu? Hiện nay để 0%. Cả nhà thấy giảm 5%, setup 5%. Đối với tài khoản mà người dùng họ đăng ký là tài khoản Pro. Nếu như đăng ký Pro, tất nhiên là đăng ký Pro cả nhà thu phí bao nhiêu tùy cả nhà nha, 100, 200, 500 nghìn vậy đó tùy cả nhà. Đi chương trình thôi. Thì người dùng họ đăng ký thì cả nhà sẽ bắt buộc phải nâng cấp cho họ lên. Đây, lưu và đóng. Thì như vậy là người dùng này họ sẽ được mua với giá cộng tác viên và giảm 5% nhé. Giảm 5%. Còn bây giờ nếu họ mua với giá VIP, tức là họ đăng ký thành viên VIP thì bạn sẽ giảm cho họ là 10%. Đây, lưu và đóng. Thì như vậy là cái bạn Gò Thế Kỷ nè,
thì bạn sẽ được mua với giá giảm 10%. Và cái giá cộng tác viên là giá nào thì đây bạn quay lại phần sản phẩm này. Bạn quay lại phần sản phẩm riêng đây nhé. Bạn quay lại cái bút để bạn chỉnh sửa giá này. Giá cộng tác viên nó chính là cái giá bán này cả nhà. Đó. Giá bán này và giảm xuống 10% nha. Thì bây giờ mình thấy là cái sản phẩm ám giá là hiện nay 99.000 đúng không? Nhưng mà các bạn gồ thế kỷ này bạn sẽ mua với giá là giảm 10% là giảm được 9.900 đó cả nhà. Thì bây giờ Thị sẽ quay lại tài khoản gồ thế kỷ cho cả nhà xem là cái giá cộng tác viên là giá như thế nào nha. Đây cả nhà. Thì đây là gồ thế kỷ này cả nhà nha. Đây tài khoản gồ thế kỷ này. Nhìn thấy không? Username này. Thì bây giờ mình quay lại cái phần đồ đất này, sản phẩm này, đúng bot con của mình mới làm nhé. Mình quay ở phần ám giá này. Đó. Thì thay vì mua với giá 99.000, bây giờ mua với giá 89.000 ha. Giá này là giá giảm nha. Đó, 89.100 đồng giảm xuống 10% cả nhà. Cái nhà thấy nó ok không? Thì cái này cả nhà thấy bán thành viên VIP hoặc là bán thành viên Pro tùy mình nha. Ví dụ như mỗi thành viên VIP cái nhà bán giá là 1 triệu đồng đi. Cái nhà bán cho 100 người, cái nhà thu về phí phân 100 triệu rồi nhé. Nhưng mà tất nhiên là thành viên VIP thì họ được cái giá rất là ưu đãi, giá là ngon rồi. Và họ mua lâu ngày dài tháng cả nhà, đâu phải mua một ngày một bữa đâu. Thì tất nhiên là họ vẫn lời nha. Người dùng họ cũng rất là thông minh đó nha. Thì họ thấy lời họ mới đăng ký thôi, cả nhà cứ yên tâm. Rồi, mình quay lại cái phần quản trị bot tiếp theo. Thì đó là cái phần cộng tác viên, quản lý người dùng bot ở đây. Cộng tác viên, nhà thấy không? Lên nhãn liền. Và cả nhà thấy đây là quản lý người dùng, nó có tất cả người dùng, tức là cả nhà nhìn thấy tất cả người dùng đây. Top người mua thì lúc này nó sẽ hiển thị tất cả những user nào mà mua hàng với cái doanh số nhiều cả nhà, nó sẽ hiển thị đây. Top giới thiệu tức là affiliate, những cái bạn nào mà đi làm affiliate cho bot của bạn á, nó sẽ hiển thị tất cả đây nhé. Rồi phần bảo hành thì phần này nó sẽ rất là hay cả nhà. Đối với tài khoản nào bảo hành thì nó sẽ mình thêm được những cái bảo hành ở đây nhé, bảo hành cho khách. Rồi doanh thu thì cả nhà đi xem qua được doanh thu của bot của mình, doanh thu theo ngày, doanh thu theo tuần, doanh thu theo tháng, hoặc là mình tùy chỉnh thời gian nào đó thì mình quản trị bot của mình rất là trực quan, rất là ok luôn. Rồi tiếp theo nữa là phần thông báo bot, thì phần này là cực kỳ đỉnh cả nhà nha. Thông báo bot này là nó cực kỳ hay luôn cả nhà. Có nghĩa là thông báo đẩy cả nhà. Thì cả nhà có thể là thêm một thông báo nào đó cho tất cả những cái người dùng của mình ở trên bot nha. Thì ví dụ nè, thì có thể lên chiến dịch là gửi ngay ở đây. Ví dụ như là mã giảm giá 50%. Đó, nội dung tin nhắn thì ghi là mã giảm giá 50% đây chẳng hạn. Mã giảm giá 50% tất cả khóa học trên học viện marketing thực chiến.com. Đó. Số lượng chỉ có 39 vé. Ai nhanh tay khi còn. Đó, ví dụ như vậy. Và mình cần một cái ảnh, nếu như cả nhà muốn chèn ảnh sản phẩm vào thì cả nhà cứ lấy ảnh ở trên mạng, hay là cả nhà tạo cái ảnh vào Gemini này, tạo cái ảnh cũng được. Đấy, cả nhà thấy ảnh nó đẹp không? Đây cả nhà có thể là tải xuống này. Và cả nhà nhớ là vào website này, mở tách mới không? Vào website là TinyBNG nha, TinyBNG để mình giảm dung lượng xuống cả nhà. Chứ mà cái ảnh này nó rất là nặng nha. Cả nhà gửi đi thì nó gửi không nổi đâu cả nhà. Cả nhà nên up cái ảnh này nè, rồi giảm dung lượng xuống. Đó, giảm xuống vài trăm KB thì nó rất là nhẹ, hay vài chục KB thì rất là nhẹ. Nhà đợi một tí nha. Đây nó còn chỉ có 292 KB này, rất là nhẹ luôn. Cả nhà bấm là tải xuống ở Gback này nè, tải xuống. Như vậy tải xuống xong rồi đó, cả nhà quay lại cái phần là bot của mình này cả nhà. Đây, cả nhà up cái ảnh lên. Up cái ảnh đã giảm dung lượng xong cả nhà nha, up lên. Đó. Rồi cả nhà bấm gửi ngay nè nha. Đang chọn chế độ gửi ngay nha, có thể gửi theo lịch, có thể là gửi lặp lại. Lặp lại nghĩa là lặp lại theo ngày, lặp lại theo tuần đó cả nhà nha. Nó rất là ngon như vậy. Cả nhà bấm gửi ngay đây. Đó. Thì bây giờ rõ ràng cả nhà thấy là user mình ít đó cả nhà. Thì mình mới tạo bot mà, nó chỉ có 3 người thôi. Còn nếu như cả nhà mà đi truyền thông, cả nhà đi quảng cáo, cả nhà đi bán hàng gì đó nhiều á, thì tất nhiên là cái người dùng, cái user này nhiều này, nhiều thì tất cả người dùng nó nhận hết đó nhà nha. Đó thì bây giờ mình mới gửi xong nè, qua cái phần bot mình lại nha. Đây, cả nhà thấy lên ngay luôn không? Và nó rất là đẹp như này. Mà em giá 50% sản phẩm tất cả chỉ 39 vé nè, ai nhanh tay thì còn. Mà do là cái này mình chưa có hướng dẫn kỹ đó nha, em tay còn, nhưng mà vào đâu để gọi là xem sản phẩm đúng không? Thì mình sẽ hướng dẫn thêm các kiểu hay gì đó tùy mình nhé. Vào phần này nè, hướng dẫn mua hàng đi. Mua hàng cả nhà, ví dụ như là vào bấm start này, hay là bấm sản phẩm này, bấm product này.
Đó. Rồi chọn sản phẩm, rồi thanh toán, rồi nhận sản phẩm. Ví dụ cả nhà gọi là hướng dẫn đơn giản như vậy. Rồi cả nhà phải tạo cái ảnh y như vậy luôn. Cả nhà quay lại phần Gemini này. Đấy, cả nhà kêu nó tạo ảnh nè, thumbnail nè, YouTube nè, về cái này nè cả nhà. Đó thì nó tạo cái ảnh mới và mình sẽ hướng dẫn tiếp nha. Đó, cả nhà hướng dẫn tiếp cho khách hàng của mình để họ biết họ mua hàng như thế nào. Đó, đơn giản như vậy thôi. Rồi cái tách này là tách hồ sơ thì chả có cái gì hết. Tách này là chẳng qua là thông báo cái tài khoản của mình thôi cả nhà. Đó. Rồi quay lại cái phần bot Telegram bán hàng của mình nhìn lại thì cái bot của mình á, nó không có rung lắc lắc cả nhà. Và icon của nó cũng chỉ là icon đứng rồi. Cả nhà thấy icon đứng nha. Còn cái con này của người ta này, cả nhà thấy nó rung lắc lắc rất là đẹp. Thì tại sao như vậy? Thì sau khi mình tìm hiểu kỹ cả nhà, thì do là cái người sở hữu bot này họ đang sử dụng cái Telegram. Cái Telegram là gọi là có trả phí cả nhà nha. Tức là Telegram Premium cả nhà. Ở trên cái Telegram nó có chức năng là Premium, thì cả nhà nâng cấp chức năng nó lên thì cả nhà thêm được những cái icon mà rung lắc lắc như này. Đó, rung lắc lắc như này. Còn đối với tài khoản của bạn nào là tài khoản Telegram miễn phí thôi thì nó chỉ show ra được những cái gọi là cái icon mặc định như này thôi, nó sẽ không có rung lắc lắc và nó không có đẹp. Thì bạn nào mà muốn gọi là cái bot Telegram bán hàng của mình đẹp thì cả nhà có thể nâng cấp cái Telegram mình Premium lên nhé. Nâng cấp hay nâng cấp trên điện thoại cả nhà, hoặc là nâng cấp trên máy tính cũng được cả nhà. Vào máy tính đây nè, vào lại cái phần hồ sơ bao gạch bên góc trên bên tay trái nè, nhà vào phần tài khoản của mình nè, cả nhà vào phần là Telegram Premium này, nâng cấp lên đây. Cả nhà nâng cấp theo 12 tháng thì nó 559 ngàn, tức là một năm cả nhà 559 ngàn. Thì cái này là tùy cả nhà nha. Để bot Telegram mình đẹp hơn, chuyên nghiệp hơn thì Thiện khuyến nghị là nên nâng cấp. Còn nếu như mà cả nhà không muốn nâng cấp, chỉ như này thôi thì đã đầy đủ tính năng mà mua bán rồi nha, như một cái bot bán hàng chuyên nghiệp rồi nha. Còn muốn mà chuyên nghiệp hơn nữa thì tất nhiên là phải thêm một số phí của Telegram thôi. Thì cái này là cả nhà tự cân nhắc nha. 500 mấy nghìn thì tính ra một tháng nó cũng 50 ngàn hết ta, 50 ngàn 4 mấy ngàn gì đó. Thì một ngày thành ra nó cũng chỉ có 2 ngàn 3 ngàn thôi, tùy cả nhà. Cả nhà muốn đẹp hơn rung lắc như họ này, như cái thằng này thì cả nhà có thể là nâng cấp lên. Và khi nâng cấp lên thì chưa chắc là nó rung lắc được vậy đâu nha. Nâng cấp lên thì cả nhà phải đi cài đặt setting cái phần icon này. Thì do là cái nhu cầu mà gọi là setting cái rung lắc này nha, cái icon rung lắc này thì không phải lúc nào cũng có. Thì Thị sẽ để riêng một cái bài học rồi nha, một bài học rồi cho bạn nào gọi là thích setup cái Google Ads này thôi. Tại vì để setup nó thì cũng cần phải lằng nhằng vào trong một tí nữa cả nhà. Còn bạn nào muốn chỉ đơn giản là tạo cái bot Telegram bán hàng và tự động các kiểu và thêm sản phẩm riêng rồi thanh toán tự động như cái app mini bán hàng thì tới đây là đã là xong rồi. Thì cả nhà cứ việc là giới thiệu cái bot này đi thôi. Cả nhà vào đây lấy username này, gửi đi, hoặc là mình lấy cái đường link cả nhà. Cả nhà vào lại bot folder cha này, đây cái đường link này, nhà copy đường link này, cả nhà gửi vào tất cả những cái cộng đồng của mình trên Facebook, trên Zalo, trên YouTube, trên bất kỳ nền tảng nào, TikTok hay là Instagram gì đó. Cả nhà cứ đi truyền thông đi, và khi người dùng vào thì nó sẽ hiện lên tất cả trong cái phần là quản lý người dùng bot ở đây, để chúng ta có thể là gửi chương trình khuyến mãi, gửi chương trình bán hàng, gửi cái gì đó cho tất cả người dùng của mình. Nó rất là hay như vậy cả nhà nha, và nó như là cái mini app bán hàng thực thụ luôn. Thì Thiện nhắc lại là cái phần mà rung lắc này cả nhà nha, icon rung lắc này thì không phải bạn nào cũng thích và không phải là ai cũng có nhu cầu này, cho nên là Thiện sẽ để một bài học riêng pro ở đây cả nhà nha. Nhà có thể là vào đây này nha, nhà vào cái khóa học là AI Automation bán hàng của Affiliate này nha, link để trong mô tả hoặc là bình luận ở dưới video nha. Đó là bài học Go đây cả nhà. Đây, trang trí icon rung lắc cho bot bán hàng đẳng cấp. Bạn nào cần thì có thể là nâng cấp cái khóa học lên để xem được bài giảng này, và cũng như là tải app Telegram về máy tính nha. Còn bây giờ thì cả nhà có thể là xem lại cái bot Telegram bán hàng của mình trên điện thoại như thế nào nha. Đây, học viện Marketing Chiến này, nó rất là đẹp đúng không nha. Đây, menu này cả nhà. Đó, trang chủ nè, hay ngôn ngữ nè, rồi Affiliate nè, hoặc là cả nhà thì quay lại trang chủ nè, cả nhà chọn sản phẩm nè. Đó, thì nhắc lại nha, cả nhà những bạn nào mà không thích bán những sản phẩm số này thì có thể ẩn hết nha. Thì tí nữa Thiện sẽ ẩn hết cả nhà. Thì sẽ để lại mã giảm giá một số cái sản phẩm mà Thiện đang kinh doanh thôi, trên cái gọi là cái
bot Telegram bán hàng thôi. Như vậy là Thiện nó vừa hướng dẫn xong rồi cả nhà, cách để cả nhà sở hữu một cái bot Telegram bán hàng chuyên nghiệp nha. Và khi mà cả nhà muốn thông báo đẩy đến tất cả những khách hàng của mình hay gì đó thì cả nhà lên cái giao diện quản trị bot này, vào tài khoản này cả nhà thêm thông báo đẩy hay gì đó cả nhà nha. Rồi thì trong quá trình sử dụng, nếu như bạn nào có bất kỳ thắc mắc hay câu hỏi nào thì bạn hãy để lại bình luận bên dưới video này thì sẽ giải đáp cho cả nhà. Còn nếu như bạn nào mà trong quá trình sử dụng mà muốn cần hỗ trợ 207 gì đó nha, ở đây Thiện có nói rõ là nó có bước hỗ trợ 207 đúng không? Đây, được hỗ trợ kỹ thuật 207 thì ở đây cả nhà, thì do là chúng ta đấu API và chúng ta sử dụng một nền tảng gọi là quản trị bot ở trên một nền tảng web, thì khi mà chúng ta có bất kỳ cái thắc mắc nào hay là khó khăn nào chúng ta cần hỗ trợ thì chúng ta chỉ cần liên hệ với cái bạn là admin của web này thôi nha, admin của cái web này cả nhà. Thì bạn sẽ thấy admin đâu bạn năng suất đây này, đây hỗ trợ thấy không, ở cái phần hỗ trợ cả nhà. Đấy, thì nó có phần Telegram hay chat này, bạn chỉ cần là click vào đây thôi để bạn nhắn với họ. Ví dụ như là bạn tạo tài khoản mà ngân hàng nó chưa được gọi là tự động, hay là bạn gọi là cấu hình mà sai bước nào đó, hay là cấu hình không được gì đó, bạn có thể là liên hệ đây để nhờ bạn này hỗ trợ cho. Tất nhiên là bạn phải nâng cấp rối rồ hay là những cái gói trả phí thì ở đây họ mới hỗ trợ cho mình nha. Còn trong phạm vi video này thì đến đây là kết thúc rồi. Hy vọng là với một cái video dài như thế này, có rất là nhiều bước như thế này nha, và thì hướng dẫn rất là chi tiết từng bước, thì mong rằng là các bạn xem video, và nếu xem một lần làm không được thì có thể là xem đi xem lại 1-2 lần để làm, và trong quá trình làm thao tác 2-3 lần rồi mà vẫn không được thì có thể liên hệ hỗ trợ kỹ thuật, giống như là liên hệ hỗ trợ giống như hồi nãy Thiện chia sẻ. Ok, mình đã chia sẻ đến đây rồi mà nhiều bạn không có thời gian làm, hay là các bạn yếu kỹ thuật quá không làm được, các bạn có thể là nhờ dịch vụ nhận tạo bot Telegram bán hàng bên Thiện nha. Muốn thuê dịch vụ tạo bot Telegram bán hàng thì có thể liên hệ nhắn tin qua Zalo, đó là 0907 684 279 trên màn hình nhé. Nếu như bạn thấy video này hay, bạn hãy cho Thiện một like, một lượt đăng ký kênh, và nếu như thấy video này hữu ích thì hãy chia sẻ video này đến bạn bè người thân của mình, và đừng quên đăng ký kênh YouTube Lâm Thanh Thiện để xem được các video mới nhất từ Thiện ở nhà nha. Và Thiện có tạo một cái kênh broadcast, thì bạn nào muốn mà nhận được những cái tin tức hay là những cái chương trình hay là những cái gì đó mới về AI, marketing, MO, affiliate, global gì đó thì cả nhà có thể là click vào ở cái đường link của trang broadcast này ở bên dưới video nha, hoặc là trong mô tả, cả nhà thể click vào, nhà tham gia vào để nhận được những thông báo mới nhất từ Thiện nha. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các anh chị em mình ở các video tiếp theo nhé. Bye bye. Học viện marketing thực chiến.com, dạy thực tâm, học thực chiến.